Đó là chiến thần Chúc tướng quân. Cô ấy thực sự đã bình định được phương Bắc. Một người phụ nữ mà lại có thể thống lĩnh 50 vạn đại quân. Đúng là người đầu tiên từ xưa đến nay. Thật quá lợi hại. Chinh chiến suốt 5 năm, Thất Nguyệt, cuối cùng nương cũng có thể về gặp con rồi. Nương sẽ khiến con trở thành cô nương, được sủng ái nhất thiên hạ. nương ơi cứu con. Sao tự dưng lại thấy bất an thế này? Chẳng lẽ Thất Nguyệt đã xảy ra chuyện gì? Diễu Diễu, nàng cuối cùng cũng về rồi. Thất Nguyệt đâu? Tôi muốn gặp con gái tôi. Thất Nguyệt, còn không mau bái kiến nương. Con gái Thất Nguyệt cùng nghênh nương về phủ. Ha ha Thất Nguyệt, sau này ở trước mặt nương phải nghe lời đấy nhé. Thất Nguyệt biết rồi ạ. Không đúng, đây không phải Thất Nguyệt. Dì Lan, Ơi, tại sao phu quân và muội muội đều nói đây là Thất Nguyệt? Chuyện này chắc chắn có uẩn khúc. tỷ phu, nếu Trúc Diểu Diểu phát hiện ra Thất Nguyệt là con gái của chúng ta do Thúy Thúy giả mạo, chị ta sẽ làm gì nhỉ? Chị ta đang nắm trong tay tận 50 vạn đại quân đấy. Biết thì đã sao? Nếu không dựa vào ân đức của cha ông, cô ta cũng xứng cầm quân xuất chinh sao? Huống hồ nếu không có triều đình chi viện hoàng thất nâng đỡ, chỉ dựa vào cô ta mà cũng đòi đánh thắng trận à? Cô ta tính là cái thá gì chứ? Ấy ra, Chỉ là một mụ đàn bà ngu ngốc bị ta xoay như chong chóng trong lòng bàn tay mà thôi. Ngay cả phủ tướng quân hoàng đế ban cho cũng đem tặng cho Tiêu gia rồi. Nay ta được thái tử trọng dụng, dù cô ta có biết sự thật thì cũng chỉ có thể cung phụng Thúy Thúy như con gái ruột mà thôi. cái đứa Thất Nguyệt đó đã cướp đi của Thúy Thúy nhà ta biết bao nhiêu năm sống hạnh phúc. Ta đã bảo Dung Mama hủy hoại đôi tay nó, rạch nát khuôn mặt nó, tống đến Hoàng Trang phối cho Mã Nô rồi. Trúc Diểu Diểu sẽ không bao giờ gặp lại được đứa con gái ruột của mình nữa đâu. Ha ha ha. Tướng quân, giờ tôi đi thịt chúng nó ngay. Giết chúng bây giờ thì hời cho chúng quá. Việc cấp bách là tìm được Thất Nguyệt, sau đó mới từ từ xử lý đôi cẩu nam nữ này đi. Tướng quân, Có chuyện gì? À, Thất Nguyệt ở đâu? tiểu chủ nhân tất nhiên là đang ngủ yên trong phòng ạ. Ngươi là người cũ trong phủ của ta, biết rõ thủ đoạn của ta. Cho ngươi cơ hội cuối cùng. Tôi nói, họ đã đưa tiểu chủ nhân đến Hoàng Trang phía tây thành phối cho Mã Nô rồi. Sao chúng dám làm thế? À, Tướng quân Hoàng Trang có đến hàng trăm nơi chúng ta nên. vậy thì san bằng từng nơi một đi. Ha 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 ha. Bé con à, hôm nay để anh yêu thương em thật tốt. Cứu mạng với. Dám đánh tao? Cái đồ bé con cho mặt mà không biết điều. Con nhỏ xấu xí, ông đây chơi mày là nể mặt mày đấy. Còn dám đánh tao, hôm nay lão tử sẽ cho mày được sướng một trận. Thả tôi ra. Cứu mạng với Thất Nguyệt, mẹ đến rồi đây. Mẹ. Thất Nguyệt có thích không? Thích à, cha mẹ làm là đẹp nhất, Thất Nguyệt muốn đeo nó mỗi ngày. Thất Nguyệt xem này. Mỗi năm mẹ đều sẽ vì con khâu một bộ lưu quang cẩm đợi. Mẹ về sẽ biết Thất Nguyệt của mẹ đã lớn thành thiếu nữ xinh đẹp nhường nào rồi. Mẹ Mẹ nhất định phải về sớm nhé. được không ạ?
Ngoan, phải nghe lời cha và dì Lan. Họ sẽ thay mẹ chăm sóc con thật tốt. Mẹ ơi, Thất Nguyệt, mẹ ơi. Mẹ à, mẹ vừa mới đi cha và dì Lan đã dẫn về một đứa con gái. Họ nói đứa con gái đó mới là tiểu thư phủ tướng quân. Nó cướp quần áo của con, còn cướp cả trang sức mẹ làm cho con nữa. Con không đồng ý. Họ liền đánh con. Họ bắt con ngủ chuồng lợn mỗi ngày, đều bắt con ăn cơm thiêu. Họ còn rạch nát tay và mặt của con. là mẹ đến muộn rồi. Mẹ thề sau này nhất định sẽ không để bất cứ ai làm hại con nữa. Mộc Lan, ngươi đưa con bé về biệt viện trước, tìm quân y đích thân khám chữa cho con bé. Rõ. Tướng quân ngài đi đâu vậy? Ta cứ ngỡ họ sẽ thay ta chăm sóc tốt cho Thất Nguyệt. Không ngờ rằng những gì họ đã làm với Thất Nguyệt, ta sẽ bắt bọn họ phải trả giá gấp ngàn vạn lần. Mẹ đặc biệt làm cho con một chiếc châm cài, con xem có thích không? Vâng. Đẹp lắm, con thích. Để mẹ cài thử cho. Vâng. Thật là xinh đẹp, kiểu gì cũng thấy đẹp. Nó đang cài bộ dao của con gái ta, mặc gấm lưu quang của con gái ta, trong khi con của ta lại đang chịu đựng sỉ nhục. Mẫu thân. Mẫu thân. Mẫu thân. Nhìn mấy bộ đồ mẹ chuẩn bị cho Thất Nguyệt kìa, toàn là đồ rách rưới gì đâu không. Mau lấy sấp vải mới mẹ mang từ Bắc Cương về may đồ cho con đi. Chị điên rồi sao? Đang yên đang lành sao lại đánh trẻ con? Cái tát này ta đánh ngươi tội ngu xuẩn bất hiếu. Ngươi là đại tiểu thư của phủ tướng quân mà lại ham mê hưởng lạc kiêu sa dâm dật. Chị làm cái gì vậy? Nó là con gái ruột của chị mà. Chính vì là con gái ruột nên ta mới phải dạy dỗ nó cho nghiêm cởi. Ngay bộ đồ này ra cho ta, còn không. Mẹ làm gì vậy? Con sẽ mách với Dượng là mẹ ngược đãi Thất Nguyệt. Ngươi đi mà mách. Nó làm sai thì phải phạt. Mẹ ruột dạy bảo con cái là lẽ đương nhiên. Nhưng nó không phải con gái ruột của chị. Ồ, ngươi chắc chứ? Nó không phải con gái ruột của ta sao? Phải. Nó đương nhiên là Thất Nguyệt rồi. Vậy thì sao ta lại không được dạy dỗ? Thất Nguyệt, khó bỏ thói hư, tật xấu hôm nay, ta phải trị cho tiệt cái thói xấu này của nó mới được. Con của ta ơi. Chị ơi tha mạng. Ngươi chẳng qua chỉ là đứa con do cha ta sinh ra sau cơn say mà cũng xứng gọi ta là chị sao? Ngươi là nô tỳ của tiêu phủ nuông chiều hư Thất Nguyệt, hôm nay ta sẽ đánh cả ngươi luôn để chấn chỉnh gia phong. Tiêu Lăng mau cứu thiếp với, sắp đánh chết chúng ta rồi. Cha ơi cứu mạng. Chút Miễu Miễu, cô dám động vào con gái tôi sao? Chút Diễu Diễu, cô định làm gì vậy? Cha ơi, bà ta muốn đánh chết con và dì Lan. Con không muốn người đàn bà độc ác này làm mẹ đâu. Cha mau bỏ bà ta đi. Tốt lắm, cuối cùng cũng nói được một câu thật lòng. Chút Diễu Diễu, cô phát điên cái gì thế? Con gái ta có phải muốn đánh là đánh được đâu. Có đau không? Vâng, anh rể anh, đừng vì mẹ con em mà cãi lại chị ấy. Chị ấy từ chiến trường trở về ra tay hơi nặng, cũng là chuyện thường tình. Lan Nhi không dạy bảo tốt, đại tiểu thư đáng bị trừng phạt, nhưng đại tiểu thư vô tội mà. Cô nhìn Lan Nhi xem, hiểu chuyện biết bao nhiêu, còn nhìn lại cô xem. Chẳng có chút dáng vẻ nào của một người vợ hay một người mẹ cả. Ta cảnh cáo cô, đây là tiêu phủ không phải cái doanh trại phương Bắc gì đó của cô đâu. Nếu cô còn dám động thủ đánh người đừng trách ta không nể tình nghĩa phu thê. Tiêu phủ, từng viên gạch, từng mảnh ngói ở đây, cho đến từng binh sĩ, có thứ nào không phải do quân công của Trúc Diểu Diểu, ta đổi lấy không? Cô còn mặt mũi mà khoe khoang sao? Nếu không phải hoàng thượng nể mặt cha cô, thì có để cô cầm quân xuất chinh không? Có 50 vạn đại quân trong tay, dù có xích một con chó vào đó nó cũng thắng được thôi. Ồn ào quá. Giang Sơn ta đánh hạ được dĩ nhiên sẽ truyền lại cho con gái ruột của ta. Ta dạy bảo nó là vì muốn tốt cho nó. Sao nào? Anh có ý kiến gì à? Hừ. Xem ra cô không phục nhỉ? Dừng tay. Thôi được rồi. Đứa trẻ này đúng là mục nát, không thể dạy bảo đức hạnh, kém cỏi, không xứng để thừa kế gia nghiệp. Ngày mai,
ta sẽ quyên góp toàn bộ tướng phủ sung vào quốc khố cứu trợ thiên tai. Cô điên rồi. Ngươi thật sắc sược. Phủ tướng quân là nơi ngươi nói muốn quyên là quyên được sao? Nàng dám cãi lời phu quân hành hạ con gái. Lẽ nào nàng không sợ ta sẽ bỏ nàng sao? Ngươi là con rể ở rể của nhà họ Trúc ta. Mấy năm qua để ngươi thay ta quản lý phủ tướng quân sao nào? Ngươi đã quên mất mình là ai rồi sao? Phủ tướng quân họ Tiêu không phải họ Trúc. Không ngờ nàng lại độc ác và đanh đá đến thế. Được vậy, hôm nay ta sẽ cho nàng thấy ai mới là chủ của cái phủ tướng quân này. À, chà, Nàng dám đánh trả sao? ta chỉ là đang dạy dỗ con gái phu quân, sao chàng lại đánh thiếp? Nàng đang trút giận cá nhân đấy. Vậy thì hôm nay phu quân phải dạy dỗ lại thật tốt cái tính nết đanh đá này của nàng. Chà, tỷ phu. Sao tỷ tỷ lại ra tay độc ác như vậy? Không sợ nhà họ Tiêu tuyệt tự sao? Ha ha, nhà họ Tiêu đã sớm lụi bại rồi. Ngươi quan tâm như vậy chẳng lẽ là muốn nối dõi tông đường cho nhà họ Tiêu sao? Muội. Tỷ tỷ hà tất phải nhục mạ, muội muội chỉ là nô tỳ của Tiêu phủ sao dám mơ tưởng chứ? Đồ độc phụ này. Lan Nhi đã tận tâm chăm sóc Thất Nguyệt. Còn nàng vừa về đã gây sóng gió khiến hậu viện gà chó không yên. Được đã vậy nàng không chăm lo tốt cho cái nhà này cũng không dạy bảo được con gái. Vậy thì ta? Vậy hôm nay ta sẽ cưới Lan Nhi làm bình thế. Từ nay về sau, nàng ấy chính là nữ chủ nhân của cái nhà này, Thất Nguyệt cũng giao cho nàng ấy dạy bảo. Lan Nhi nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của tỷ tỷ và tỷ phu. Còn gọi là tỷ phu sao? Phu quân, tốt quá rồi, bây giờ cuối cùng cũng có thể gọi người là nương thân rồi. Nương thân. Thật là một đôi tình chàng ý thiếp. Tiêu Bắc Thần đã cho mặt mà ngươi không cần. Vậy hôm nay ta sẽ giết chết kẻ bạc tình bạc nghĩa như ngươi trước sau đó, đưa hai kẻ ăn cháo đá bát, bất trung bất hiếu này xuống dưới đó bầu bạn với ngươi, để gia đình ba người các ngươi tiếp tục yêu thương nhau dưới địa phủ. Thái tử điện hạ giá đáo. Tham kiến Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ. Miễn lễ bình thân cả đi. Thất Nguyệt đáng yêu thế này chính là do Thái tử bảo ta tráo đổi. Thái tử điện hạ ngài phải làm chủ cho bản quan. Người đàn bà độc ác này vừa về đã gây sóng gió còn dám đánh cả bản quan. Thần chỉ đang chấn chỉnh gia phong xử lý việc hậu viện. Ngươi nói bậy, cô rõ ràng là ghen tị với ta. Vì ta sủng ái Lan Nhi nên mới giận lây sang con gái. Thái tử điện hạ ngài mau ban cho cô ta tội danh coi thường vương pháp rồi đem đi dìm lồng heo. Điện hạ minh xét. Tiêu đại nhân làm gì vậy? Chúc tướng quân phận nữ nhi có chút tính khí đàn bà cũng là thường tình. Ông là chủ một gia đình nên bao dung cho cô ấy nhiều hơn. Điện hạ, cô ta ngược đãi con gái tôi. Chúc tướng quân về kinh 2 ngày còn chưa diện kiến. Thánh thượng đã phải lao tâm vì việc nhà thật sự vất vả rồi. Tướng quân có oan ức gì cô sẽ làm chủ cho ngươi. Chuyện nhà của vi thần để điện hạ chê cười, rồi đợi vi thần xử lý xong nhất định sẽ vào cung diện kiến. Tướng quân xông pha trận mạc bên ngoài, cô và phụ hoàng ở trong cung lo lắng đến mức mất ăn mất ngủ. Phụ hoàng đặc biệt lệnh cho cô mang thứ này đến để khao thưởng tam quân. Bên ngoài vẫn còn đến tận 80 rương đấy. Tướng sĩ tiền tuyến không dùng được mấy thứ hoa hòe hoa sói này đâu. Thái tử cố tình dùng nó để nhục mạ mình. Tướng quân đừng chê bai, thực sự là vì Tây Bắc đại hạn bệ hạ mở kho cứu tế, quốc khố trống rỗng. Đây đều là những thứ bệ hạ chắc bóp từ chi tiêu của các phi tần trong hậu cung. Quốc khố dù có eo hẹp cũng không thể làm nguội lạnh lòng tướng sĩ. Chẳng qua chỉ là một con chó giữ nhà mà đại diệu ta nuôi ở Bắc Cảnh, đánh thắng được 2 trận mà đã quên mất mình là ai rồi. Lần này ta sẽ cho cô thấy rõ ở đại diệu này ai mới là người làm chủ. Vậy thì tôi phải thay mặt. Trúc gia quân tạ ơn điện hạ rồi. Người đâu khiêng vào kho. Chúc tướng quân, cô cũng có vài lời muốn khuyên nhủ ngươi. Triều đại ta lấy hiếu trị thiên hạ, nữ nhi ở nhà phải tòng phu. Tướng quân đừng nên coi hậu viện như chiến trường. Chẳng qua chỉ là vài chuyện nhỏ. Tướng quân hãy nể mặt cô mà bỏ qua đi. Đây không phải là chuyện nhỏ, nó liên quan đến con gái của thần.
Chúc tướng quân cô biết ngươi chịu thiệt thòi, nhưng chuyện về con cái không thể nói bừa được. Thất Nguyệt chẳng phải đang yên đang lành ở đây sao? Con bé không phải con gái của thần. Nếu ta nói nó không phải là con gái ta, mà là một kẻ mạo danh tráo đổi thì sao? Chúc Diễu Diễu ngươi vì muốn thoát tội, mà ngay cả máu mủ ruột rà cũng ruồng bỏ. Ngươi thật chẳng bằng cầm thú. Tỷ hận muội thì cứ nhắm vào muội đây này, việc gì phải nói nó là đồ giả để làm đau lòng Thất Nguyệt chứ? Nương ơi, Thất Nguyệt biết lỗi rồi. Thất Nguyệt không nên mách với đại nhân. Nếu nương muốn Thất Nguyệt chết, Thất Nguyệt tuyệt đối không oán hận. Cầu xin nương, đừng không nhận đứa con gái này. Nếu nó là thật, các người sợ cái gì? Chúc tướng quân vu khống chồng mình, ruồng bỏ con ruột theo luật đáng chém. Giờ ngươi nhận tội cô có lẽ sẽ nương tay. Điện hạ còn chưa điều tra rõ chân tướng đã vội vàng định tội thần rồi sao? Tiêu đại nhân việc gì phải vu khống ngươi? Ngươi nói nó không phải Thất Nguyệt chứng cứ đâu. Chứng cứ? Nếu điện hạ đã muốn chứng cứ vậy, thần sẽ đưa chứng cứ cho ngài. Nếu các người đã khăng khăng nó là Thất Nguyệt, thì có dám đánh cược với ta một ván không? Cược sao? Ngươi lấy gì để cược đây? Cược xem, ta có thể chứng minh được nó là đồ giả hay không. Nếu ta thua, muốn chém muốn giết thì tùy ý ngài xử lý. Nếu ta thắng, ta muốn lấy mạng của cả ba người các ngươi. Con bé Thất Nguyệt đáng yêu đó đã sớm bị ta đưa đến Hoàng Trang rồi. Ngươi có đào sâu 3 thước cũng không tìm thấy được đâu. Được, nếu ngươi đã chấp mê bất ngộ vừa hay có thái tử làm chứng, vậy vi phu sẽ cược với nàng một ván. Khiêng lên. Dung Mama vậy mà đã chết rồi. Tất cả nhìn cho rõ đây. Khiêng đi. Chúc Miễu Miễu, ngươi lại có thể hung ác độc địa như vậy, ngay cả mama theo hầu từ hồi xuất giá cũng tùy ý sát hại. Ta thấy ngươi căn bản không hề coi uy nghiêm của pháp luật ra gì. Điện hạ, người đàn bà độc ác này vừa về, đã tùy tiện giết người ở hậu viện, xin điện hạ hãy nghiêm trị. Chẳng qua cũng chỉ là một tên nô tỳ xảo quyệt phản chủ. Ta giết thì đã sao, ngươi chột dạ cái gì? Ngươi đúng là tàn nhẫn mất hết nhân tính. Tàn nhẫn mất hết nhân tính, ngươi cũng xứng nói 4 chữ này sao? Dẫn lên đây. Đừng giết tôi, đừng giết tôi. Tôi sẽ khai hết, tôi sẽ khai hết. Là hắn là bọn họ. Đích thân giao con bé tên Thất Nguyệt xấu xí đó vào tay tôi, nói là đồ chơi cho tôi có thể tùy ý hành hạ. Ngươi nói dối. Thái tử điện hạ, chắc chắn là Trúc Miểu Miểu đã tùy tiện tìm một đám dân thường để vu khống chúng thần. Chỉ vì Tiêu Lang hôm nay nói muốn phong thiếp làm vợ, nên cô ta muốn nhân cơ hội này dồn thiếp vào đường chết. Thái tử điện hạ, mau giết cô ta đi. Thái tử điện hạ thần là người của trang trại hoàng gia phía Tây Thần, có yêu bài làm chứng. Điện hạ, xin ngài minh xét. Kẻ gian nịnh tiểu nhân mưu đồ chia rẽ tình cảm quân thần đáng chém. Điện hạ vội vàng giết người diệt khẩu như vậy, xem ra là muốn giúp bọn Tiêu Bắc Thần chống lưng rồi. Chúc Miễu Miễu, tôi đã nhẫn nhịn ngươi hết lần này đến lần khác, vậy mà ngươi lại 5 lần 7 lượt khiêu khích, chẳng qua là cậy vào việc mình có chút quân công mà dám coi thường hoàng quyền. Trong mắt ngươi cô không còn có thiên tử không? Trúc gia ta 3 đời trung liệt 50 vạn dũng sĩ. Trúc gia quân trấn giữ biên cương suốt 60 năm vì đại diệu mà vào sinh ra tử mới. Có thể khiến Tiêu gia các người ngồi vững giang sơn này, nay ngài lại đổi trắng thay đen, thật khiến thần thất vọng thấu xương. Ngươi dám đe dọa cô? Thật sự cho rằng đại diệu không thể thiếu Trúc gia quân sao? Thần không phải đang kể công, chỉ là muốn đòi lại công bằng cho con gái của thần. Con gái thần mang thai 10 tháng sinh ra, sao có thể không nhận ra Thất Nguyệt của ta ngoan ngoãn hiểu chuyện, còn kẻ giả mạo này giữa lông mày hiện rõ vẻ gian trá, chẳng biết là bảo bối do ai sinh ra nữa. Ngươi ăn nói hàm hồ, nó không phải bảo bối gì hết, nó là thiên kim thật sự của Tiêu phủ. Ngươi cuống cái gì, chẳng lẽ nó là con gái của ngươi? Ta không phải thái tử điện hạ, xin người hãy làm chủ cho dân phụ. Rõ ràng là Trúc Miểu Miểu tư thông với kẻ khác trong quân doanh làm vấy bẩn thân xác, nên mới lấy Thất Nguyệt ra làm cớ để đại náo hậu viện. Chúc Miễu Miễu, ngươi đúng là đồ bảo bối, ngươi căn bản không xứng làm mẹ của Thất Nguyệt.
Hôm nay ta nhất định phải bỏ vợ. Tướng quân phủ vẫn chưa đến lượt ngươi làm chủ. Vậy xin thái tử điện hạ làm chủ cho thần. Đủ rồi. Trước tướng quân, cô vốn không muốn xen vào việc nhà của ngươi, nhưng Tiêu đại nhân là rừng cột nước, nhà là cận thần của cô, ngươi náo loạn thế này còn ra thể thống gì nữa. Chuyện này cứ thế bỏ qua đi. Bỏ qua thần chinh chiến nửa đời là để bảo gia vệ quốc, lại càng là vì thất nguyệt của thần có thể sống những ngày bình yên. Nay có kẻ to gan lớn mật cháo rồng đổi phượng, ngay ngày ta khải hoàn, khiến cốt nhục chia lìa, điện hạ lại bảo thần bỏ qua sao? Vậy ta sẽ dùng quân pháp xử lý kẻ giả mạo này. Điện hạ xin người hãy cứu con gái thần, mau giết chết mụ độc phụ này đi. Tô gan, Ngự Lâm quân mau bắt lấy mụ hãm phụ này cho cô. Chúc Miểu Miểu, ngươi hãy nhớ cho kỹ, ngươi chẳng qua chỉ là một nữ tướng quân do hoàng thất nuôi dưỡng mà thôi. Cô nói nó là thất nguyệt thì nó chính là thất nguyệt, cũng giống như việc cô có thể khiến ngươi trở thành đại tướng quân vạn người kính ngưỡng, thì cũng có thể khiến ngươi trở lại thành một kẻ bị bỏ rơi, không còn gì cả. Hãy biết điều một chút cho cô. Biết điều chút đi. Tốt tốt cho một nữ tướng quân của hoàng thất. Nếu điện hạ đã không chịu chủ trì công đạo, vậy hôm nay thần sẽ tự mình vì con gái đòi lại món nợ máu này. Thánh chỉ đến. Phụng Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiếu viết, chinh bắt đại tướng quân Chúc Miểu Miểu, dẹp yên biên loạn, công tại xã Tắc, đặt cách phong làm hộ quốc hầu, tuyên vào cung kiến giá ngay lập tức. Khâm thử, hộ quốc hầu tiếp chỉ đi. Thần lĩnh chỉ. Đã vậy thần sẽ vào cung. Xin bệ hạ thánh tài. Tham kiến, bệ hạ. Bình thân. Chúc Ái Khanh Khanh đã dẫn dắt tướng sĩ bình định phương Bắc, trẫm rất hài lòng. Trẫm phải ban thưởng hậu hĩnh Chúc gia quân. Tận trung báo quốc là bổn phận của chúng thần, không dám tham cầu ban thưởng. Bổn phận, nói hay lắm. Nếu như các thần tử Đều hiểu bổn phận như Ái Khanh. thì đại diệu ta lo gì không hưng thịnh chứ. Truyền chỉ toàn quân phương Bắc được tăng 3 phần quân nhu. Thần thay mặt Chúc gia quân tạ ơn thánh thượng. Quả thực là thật sự rất lợi hại. Đúng vậy. Tốt nhà họ Chúc, không hổ danh là gia tộc tướng quân mà đại diệu ta nuôi dưỡng dùng rất thuận tay. Có việc thì khởi tấu, không việc thì bãi triều. Bệ hạ, thần có một nỗi oan ức muốn xin bệ hạ phân xử. Ồ, kẻ nào gan lớn dám để Ái Khanh của trẫm phải chịu uất ức. Cứ nói đừng ngại, trẫm nhất định sẽ làm chủ cho Khanh. Bệ hạ, thần chinh chiến 5 năm trở về mới biết con gái ruột của thần là Thất Nguyệt lại bị kẻ gian dùng hàng giả tráo đổi, bị vứt bỏ ở Hoàng Trang, chịu đủ mọi hành hạ, suýt chút nữa đã bị ngược đãi đến chết. Lại có chuyện này sao? Thật là vô lý hết sức. Ngay dưới mí mắt của trẫm mà dám làm chuyện tàn bạo như vậy, hẳn có mấy cái đầu để chém chứ. Đại lý tự Khanh Tào Thắng, Hạ quan có mặt. trẫm cho ngươi thời hạn 3 ngày, lập tức điều tra rõ chuyện này, nghiêm trị hung thủ, tuyệt không nương tay, và nhất định phải bảo đảm an toàn cho đích nữ của Chúc Ái Khanh. Hạ quan tuân chỉ. Chúc Ái Khanh cứ yên tâm, trẫm nhất định sẽ trừng trị hung thủ để cho phủ tướng quân một câu trả lời thỏa đáng. Thần tạ ơn bệ hạ. Nhưng thần đã tìm ra kẻ chủ mưu. Kẻ đó chính là phu quân của thần, cha ruột của Thất Nguyệt, cận thị của Thái tử Tiêu Bắc Thần. Tiêu Bắc Thần. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Chắc chắn là Ái Khanh đã nhầm rồi. Bệ hạ, Trẫm cứ ngỡ cốt nhục của Ái Khanh thật sự bị hãm hại, không ngờ Ái Khanh lại đang đùa giỡn với trẫm. Trẫm có thể bảo đảm với Khanh. Tiêu Ái Khanh tuyệt đối không phải loại người đó. thần không hề nói đùa Tiêu Bắc Thần và muội muội cùng cha khác mẹ của thần. Trúc Hương Lan đã tự tay đưa ái nữ của thần đến Hoàng Trang chịu đủ mọi khổ hình. Còn kẻ giả mạo kia lại đang hưởng vinh hoa phú quý trong phủ của thần.
Trúc tướng quân, cô biết Khanh trấn giữ, biên cương vất vả, muốn được hoàng thượng sủng ái, nhưng Khanh cũng không cần bịa ra cái lý do nực cười như thế chứ. Ý của thái tử là gì? Khắp kinh thành này ai mà không biết. Tiêu đại nhân cưng chiều con gái nhất, nói ông ấy là nô lệ của con gái cũng không ngoa. Nhớ có lần Thất Nguyệt bị cảm lạnh, Tiêu đại nhân đã đích thân ở bên giường, túc trực suốt 3 ngày 3 đêm không hề chợp mắt, cuối cùng lại khiến bản thân kiệt sức mà ngã bệnh. Không chỉ có vậy, Tiêu đại nhân ngày nào cũng tan triều thật sớm để về bầu bạn với con gái. Tình phụ tử thâm sâu cũng chỉ đến thế là cùng. Nếu là kẻ giả mạo, sao có thể sủng ái tận xương tủy như vậy? Những lời Trúc tướng quân nói chẳng qua chỉ là lời nói từ một phía, chỉ dựa vào cái miệng mà buộc tội muốn định tội cho trọng thần triều đình. Chẳng phải là trò đùa sao? Coi triều đình này là cái gì chứ? Thúy Thúy là con gái ruột của ta đương nhiên là phải cưng chiều rồi. Bí mật này ngoại trừ thái tử ra không ai biết cả, tất cả mọi người sẽ chỉ nghĩ rằng ta rất yêu thương Thất Nguyệt. Để xem chút Diễu Diễu nàng có thể làm gì được ta. Trúc Diễu Diễu, cho dù cô có nhận ra đây là Thất Nguyệt giả, nhưng cả triều văn võ này ai sẽ tin cô chứ? Các người đều cho rằng tôi đang nói dối. Bệ hạ, ngài cũng nghĩ như vậy sao? Chúc Ái Khanh, trẫm có thể thấu hiểu tâm trạng của Khanh, nhưng việc điều tra vụ án phải dựa vào chứng cứ. Nếu có bằng chứng, trẫm nhất định sẽ nghiêm trị không khoan nhượng. Chứng cứ? Chứng cứ thần đương nhiên là có. Trúc Diễu Diễu bớt ăn nói hàm hồ ở đây đi. Cô có thể có bằng chứng gì chứ? Chẳng qua chỉ là đánh đuổi được vài tên man di mà đã thật sự nghĩ bản thân là vạn năng rồi sao? Không lẽ lại định khiêng một cái xác đến rồi mua chuộc vài tên mã nô đến làm chứng giả à? Chúc Diễu Diễu, đây là Phụng Thiên Điện, là nơi thuận triều bệ hạ trăm công nghìn việc, không có thời gian chơi đùa với cô đâu, đừng làm phiền bệ hạ nữa. Ông sợ tôi gây phiền hà cho bệ hạ? Hay là sợ sau khi bệ hạ nhìn thấu chân tướng, sẽ chém đầu ông và Trúc Hương Lan? Đang yên đang lành sao cô lại lôi Lan Nhi vào? Kim Bắc Thần, thái độ của ông là sao hả? Chẳng lẽ những lời Chúc Ái Khanh nói đều là thật sao? Nếu bệ hạ không tin có thể gọi người đến đối chất trực tiếp. Không được, thần phản đối. Ngươi phản đối sao Tiêu Bắc Thần? Chẳng lẽ ngươi thực sự đã làm ra những chuyện tàn nhẫn mất nhân tính này? Không, tuyệt đối không có, thần chỉ cảm thấy Lan Nhi và Thất Nguyệt là phận nữ nhi không thích hợp vào cung diện thánh, thần sợ Thất Nguyệt thô lỗ vô tri. Chưa từng thấy sự đời sẽ thất lễ trước mặt bệ hạ. Thất Nguyệt lúc 4 tuổi đã thường xuyên chơi đùa ở cung Khôn Ninh, được bệ hạ và thái hậu vô cùng yêu mến. Ngươi sợ món hàng giả đó không thể lộ diện trước bàn dân thiên hạ sao? Ngươi nói bậy, đủ rồi. Trẫm cũng đã lâu rồi chưa được gặp Thất Nguyệt Lưu Phúc. Nô tài có mặt. Ngươi đi đưa Thất Nguyệt lên điện. Chúc Ái Khanh, ngươi cứ yên tâm. Chuyện hôm nay một khi được làm rõ, trẫm nhất định sẽ cho ngươi một câu trả lời thỏa đáng. Thần phụ Trúc Hương Lan, thần nữ Thất Nguyệt tham kiến bệ hạ. Bình thân đi. Bệ hạ, xin hãy làm chủ cho thần phụ tỷ tỷ sau khi về phủ ngày hôm qua, không phân biệt trắng đen, đã đánh thần phụ và Thất Nguyệt một trận tơi bời, còn khăng khăng nói Thất Nguyệt là đồ giả. Người xem vết thương trên mặt đứa trẻ này đi, thần phụ là gì của Thất Nguyệt không nỡ nhìn đứa trẻ phải chịu khổ. Đứa trẻ ngoan, ngẩng đầu lên để trẫm xem nào. Sao lại bị đánh đến nông nổi này? Chúc Ái Khanh, việc dạy bảo con cái tuy là chuyện riêng trong nhà, nhưng cũng phải có chừng mực chứ. Trẫm thấy đứa trẻ này mày thanh mắt tú, giữa đôi lông mày lại có đến 8 phần giống với Tiêu Ái Khanh. Ngươi nói con bé không phải Thất Nguyệt, có bằng chứng gì không? ta thấy trong tay bà ta căn bản không hề có bằng chứng nào. Bệ hạ đừng lãng phí thời gian với bà ta nữa, thần nghĩ nên trị tội bà ta ngay lập tức. Tỷ, nếu tỷ thực sự không muốn nhận Thất Nguyệt đứa trẻ này muội muội, có thể chăm sóc thay tỷ, chỉ cầu xin tỷ đừng làm hại con bé nữa. Ngươi còn đợi cái gì nữa, Trúc Diễu Diễu? Nếu hôm nay ngươi không đưa ra được bằng chứng thì chính là vu khống trung thần. Đừng trách cô làm việc theo pháp luật triều đình để phụ hoàng trị tội ngươi, tội coi thường triều đình. Bằng chứng ở ngay đây. Bằng chứng ở ngay đây. Lưu Phúc, mau đi xem thử đi. Bệ hạ. Trên tay của tiểu thư Thất Nguyệt trơn láng như mới chẳng có gì cả. Không có. Đúng vậy,
chính là không có gì cả. Chuyện này là sao? Cái này, Ta cứ tưởng cô ta thật sự lấy ra được bằng chứng gì mà chúng ta không biết chứ. Hóa ra chỉ là đang lừa chúng ta thôi. May mà lúc nãy không bị cô ta dọa cho khai ra hết. Trúc Miễu, trên cánh tay Thất Nguyệt rõ ràng là lành lặn không tì vết, để ngụy tạo bằng chứng ngươi thật đúng là không từ thủ đoạn nào. Ngay cả cái trò lố bịch để thu hút sự chú ý này cũng dùng đến, thật là vô lý hết sức. Nương ơi, người làm Thất Nguyệt đau rồi. Tỷ, muội biết tỷ từ nhỏ đã ghét muội, sau khi trưởng thành lại càng không muốn Thất Nguyệt thân thiết với muội, nhưng con bé là con gái, tỷ sỉ nhục con bé giữa bàn dân thiên hạ, thế này sau này sao con bé gả đi đâu được chứ? Cánh tay của một cô nương đang yên đang lành. Có gì mà nhìn chứ? Chẳng lẽ đúng như lời Thái tử điện hạ nói, Trúc tướng quân cố tình đến đây gây chuyện sao? đúng vậy. Rốt cuộc, cô ta muốn cho mọi người xem cái gì đây? Trúc Miểu, bệ hạ trăm công nghìn việc, thời gian quý báu sao có thể để ngươi lãng phí ở đây được. Bệ hạ, Trúc Miểu khi quân phạm thượng coi thường phép nước thần kiến nghị lập tức đem cô ta cách chức điều tra. Các vị hốt hoảng cái gì? Chính vì trên tay con bé không có gì mới là vấn đề lớn nhất. Trên cánh tay của Thất Nguyệt có một vết bỏng hình tròn. Vết sẹo đó lan khắp cả cánh tay. Phải làm sao đây? Khóc to hơn nữa đi, để người mẹ đoản mệnh của ngươi nghe thấy, biết đâu bà ta sẽ từ tiền tuyến trở về cứu ngươi đấy. Cứ tưởng vết thương trên cánh tay của Thất Nguyệt là do bị bỏng trong địa ngục. Giờ phải làm sao đây? Hai bảo bối này vừa bị dọa một cái đã hận không thể khai ra hết rồi. Trúc Diểu, vết sẹo không thể coi là bằng chứng được. Dù sao ngoài cô ra cũng chẳng mấy ai biết cả. Theo ta thấy, không chừng là do cô để hãm hại Tiêu đại nhân nên mới tạm thời bịa ra đấy chứ. Trên cánh tay của lão thần cũng có một vết bỏng hình tròn. Nếu theo lời Trúc tướng quân nói, chẳng lẽ lão thần cũng là con gái của cô sao? Chúc ái khanh, không phải trẫm không muốn giúp khanh. Nhưng chỉ một vết sẹo này thực sự không thể chứng minh được gì. Nếu trẫm thiên vị khanh, chẳng phải sẽ khiến các ái khanh khác thấy thất vọng sao? Khanh còn bằng chứng nào khác không? Nếu không trẫm chỉ có thể xử lý theo công lý thôi. Được rồi, Trúc Diểu Bách Quan cũng không có thời gian để làm loạn cùng cô đâu. Biết điều thì mau nhận tội đi để mong phụ hoàng xử lý khoan hồng cho cô. Lời của bản tướng còn chưa nói xong, điện hạ đã vội vàng muốn định tội thần, xem ra là muốn thiên vị Tiêu Bắc Thần rồi. Chẳng lẽ lại đi thiên vị hạng người ăn nói hàm hồ, lừa đảo như cô sao? Trúc Diểu, cô đừng tưởng rằng giúp triều đình đánh giặc mấy năm là có thể coi thường luật pháp. Nếu hôm nay cô không đưa ra được một lời giải thích hợp lý, ta sẽ xin phụ hoàng trị tội khi quân của cô. Trúc Diểu chỉ là chút việc nhà thôi, bỏ qua đi. Chỉ cần cô xin lỗi Thất Nguyệt và Lan Nhi, ta sẽ tha thứ cho cô. Từ nay về sau phủ tướng quân vẫn là của cô. Tiêu Bắc Thần, có lẽ ông đã quên vết thương trên cánh tay của Thất Nguyệt là do năm đó làm đổ lư hương tơ vàng của Thái hậu. Lúc đó, Thái hậu còn ban bạch lộ hoàn để Thất Nguyệt trị thương, chuyện này phân nửa người trong triều đều biết. Bạch Lộ Hoàn là bi dược trong cung 13 năm trước Thái hậu từng ban tặng cho phủ tướng quân một viên. Chuyện này lão thần cũng còn nhớ. Ngươi còn lời nào để nói nữa không? Trẫm cũng nhớ, hình như Thái hậu có ban một viên linh dược cho nhà họ Trúc. Nhưng sao cô lại nhớ là năm đó Trúc lão tướng quân bệnh nặng khó chữa, Tiêu đại nhân đã đặc biệt vào cung cầu thuốc, vì vậy Thái hậu mới ban cho viên Bạch Lộ Hoàn đó, cốt để cứu vãn mạng sống của Trúc lão tướng quân. Đúng vậy. Thần cũng nhớ chuyện này. Bạch Lộ Hoàn này chính là bí dược trị thương mạnh nhất thiên hạ, khi đó trong cung cũng chỉ còn 3 viên. Vô cùng quý giá. Thái hậu nương nương sao có thể vì một đứa bé gái nghịch ngợm mà tùy tiện ban thưởng như vậy? Ngươi đúng là đang đổi trắng thay đen. Bản tướng còn chẳng thèm nói dối. Ngươi thừa biết Thái hậu đã băng hà 3 năm, chuyện này không còn ai làm chứng để vu khống. Tiêu đại nhân mà lại dám theo dệt nên lời nói dối tại đình này, Trúc Diểu ngươi sao dám phạm tội thi quân? Lời thái tử nói cũng không phải là vô lý, chuyện này mỗi người một ý, quả thực cần phải điều tra kỹ lưỡng. Bệ hạ, nhưng Được rồi,
Chúc ái khanh vì xót thương con gái trẫm, có thể thấu hiểu nhưng trẫm là bậc quân vương một nước không thể thiên vị được. Ông ta nhớ, ông ta rõ ràng là nhớ năm đó, Thất Nguyệt vô tình cứu mạng Thái hậu mới được ban thưởng như vậy, giờ đây lại giả vờ hồ đồ. Chim hết thì cất cung, đây là muốn mượn tay Thái tử và Tiêu Bắc Thần để trừ khử mình. Phẫn nộ đi, mất kiểm soát đi, hãy thất lễ ngay tại điện này. Thậm chí là Tú Kiếm chỉ cần ngươi dám cô có thể dùng tội thất lễ nơi điện tiền để danh chính ngôn thuận tước đoạt binh phù của ngươi. Một vị tướng công cao ác chủ, sao có thể để ngươi sống yên ổn trên đời. Xem ra hôm nay, bệ hạ định thiên vị Tiêu Bắc Thần rồi. Láo xược, Trúc Miểu Miểu, ngươi dám khi quân phạm thượng như thế. Bệ hạ chưa trị tội ngươi coi thường luật pháp đã là ơn huệ lớn lao rồi. Giờ đây, mọi chuyện đã sáng tỏ. Ngươi còn gì không phục nữa. Thất Nguyệt là báu vật ta nâng niu trong lòng bàn tay, còn sợ tan mất vậy mà lại bị hai báu vật này trà đạp như thế. Hôm nay, nếu không đòi được một công đạo thì ta sẽ tự mình đòi lại công đạo này. Cái gì? Chuyện này? Sao cô ta có thể nói như vậy chứ? Đây là ở trước điện mà. Chúc Miểu Miểu, ngươi muốn làm gì bỏ kiếm xuống cho trẫm. Chúc Miểu Miểu, ngươi muốn tạo phản sao? Lẽ nào ngươi muốn hại chết tất cả mọi người ở phủ tướng quân à? Phụ hoàng nhi thần có một cách đơn giản có thể khiến Trúc tướng quân tâm phục khẩu phục. Cách gì? Nhỏ máu nhận thân. Đó đúng là một ý hay. Có phải con ruột hay không, chỉ cần máu hòa vào nhau là được. Đã là mọi người đều ở đây vậy, thì cứ làm theo cách của thái tử đi. Ta để xem hôm nay, các người giở trò gì. Tuy Thúy Thúy cũng là cháu gái cô ta, nhưng để cho chắc chắn thái tử đã hạ mật dược vào nước hôm nay, dù là máu của ai nhỏ vào cũng đều sẽ hòa tan. Trúc Miểu Miểu, ngươi đừng hòng trở mình. Đợi đến khi máu của hai người hòa vào nhau, Trúc Miểu Miểu, cái báu vật này dù cho có không cam lòng đến mấy cũng phải nhận. Thúy Thúy là đích nữ. Hóa ra đúng là mẹ con thật. Trúc Miểu Miểu, ngươi còn gì để ngụy biện nữa không? Chuyện gì thế này? Xem ra con gái của thần là do thần sinh ra cùng với tên thái giám này, chẳng liên quan gì đến Tiêu Bắc Thần cả. Kìa xem kìa. Bệ hạ tha mạng. Nô tài năm nay mới 19 tuổi tuyệt đối, không thể sinh ra một đứa con gái lớn thế này đâu ạ. Nhưng máu của công công lại hòa là một với con gái của bản tướng. Không chỉ có thế còn hòa là một với máu của bản tướng nữa. Nếu ngươi không phải cha đẻ của con gái bản tướng thì chắc chắn là con trai của bản tướng rồi. Ha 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 ha. Bệ hạ, nô tài sinh ra đã ở trong cung, chưa từng rời cung nửa bước. Tuyệt đối không dám mạo nhận người thân với đại tướng quân đâu ạ. Lùi xuống đi. Thái tử thật là thiếu kiên nhẫn hành sự, lộ liễu như thế này chẳng phải là đang đem điểm yếu dâng tận tay cho người khác sao? Bệ hạ, nhỏ máu nhận thân từ xưa đến nay đều không chính xác, việc này không thể tính là bằng chứng được, không thể tính được đâu. Ái chà, cứ như vậy chuyện này lại càng thêm rắc rối rồi đây. Bệ hạ, ngàn sai vạn sai, đều là lỗi của thần xin. Người đừng trách Miểu Miểu, nàng ấy làm tất cả chuyện này chỉ vì muốn có được sự quan tâm của thần mà thôi. Tiêu Bắc Thần, sao ông lại mặt dày thế hả? Miểu Miểu, ta biết nàng hận ta nạp thiếp, nhưng nàng không nên dùng danh dự của Thất Nguyệt và Lan Nhi để trút giận chứ. Nàng đại náo trên triều thế này, danh dự của ta không quan trọng, nhưng nàng bảo họ phải sống sao đây? Phải đấy, nói cũng có lý nhỉ. Đúng vậy. Nạp thiếp thôi mà, chỉ vì chút chuyện nhỏ này. Miểu Miểu xa nhà đã lâu, Thất Nguyệt vì nhớ mẹ mà sinh bệnh, nên ta mới nhất thời hồ đồ muốn thân càng thêm thân, nên mới nạp em gái cùng cha khác mẹ của Miểu Miểu là Lan Nhi làm thiếp, cũng là để chăm sóc Thất Nguyệt tốt hơn.
Ta cứ tưởng là đã phải chịu uất ức lớn đến nhường nào, hóa ra cũng chỉ là tâm địa của nữ nhân, chút tính toán tranh sủng nơi hậu viện. Đàn ông 5 thê 7 thiếp là chuyện thường, tình huống Hồ Tiêu đại nhân làm vậy cũng không phải vì bản thân mình. Ta cứ ngỡ Trúc tướng quân là một nữ trung hào kiệt, không ngờ lòng dạ lại hẹp hòi như lỗ kim vậy. Dưới trướng ngươi còn thống lĩnh hàng vạn đại quân bệ hạ, người có thể yên tâm được không? Miễu miễu, nàng đánh ta mắng ta thế nào cũng được. Nhưng ta xin nàng hãy tha cho Lan Nhi và Thất Nguyệt, họ là người nhà của nàng mà. Đúng thế, tỷ tỷ đã nói chúng muội tráo đổi Thất Nguyệt. Vậy tỷ nói xem Thất Nguyệt thật đang ở đâu? Thất Nguyệt ở đây. Chị à, em biết từ nhỏ chị đã không thích em rồi, chị sợ em cướp đồ của chị, nên lúc nào cũng gây khó dễ cho em. Nhưng em cũng là con nhà tướng môn, Trúc lão tướng quân cũng là cha của em, mà chuyện tráo đổi cháu gái ruột của mình, em không đời nào làm ra được đâu. Ôi trời, Sao có thể như vậy được chứ? Thực ra, chị không cần lúc nào cũng phải đề phòng em như vậy, em tự biết thân phận mình thấp kém, không dám tranh giành gì với chị đâu. Nếu chị là vì Tiêu Làng đã nạp em làm thiếp, thì em xin tự rời khỏi phủ là được chứ gì. Lan Nhi, nàng không cần phải như thế, nàng chưa bao giờ thua kém cô ta cả, là do cô ta lòng dạ, hẹp hòi tham lam quyền lực, cô ta không muốn thấy ai sống tốt hơn mình, nên mới cố ý hãm hại hai chúng ta. Nàng yên tâm đi, bệ hạ sẽ không bao che cho cô ta đâu. Các người chắc chắn đến vậy sao rằng hôm nay ta không thể vạch trần cái trò mèo này của các người ư? Chị à, chị đừng có u mê không tỉnh lại nữa, đây là ở trước mặt. Bệ hạ đấy, chị còn muốn đối với chúng em dùng cực hình để ép cung sao? Đây là dưới chân thiên tử. Nếu cô ta dám ra tay hành hung trước mặt mọi người, bệ hạ nhất định sẽ lăng trì cô ta rồi đem cho chó ăn. Vậy các người có dám đánh cược với ta không? Nếu Thất Nguyệt đang ở đây, thì hãy ngoan ngoãn mà đi chết đi. Cô bớt nói nhảm đi. À, Thất Nguyệt không ở đây thì có thể ở đâu được chứ? đúng vậy. Chúc tướng quân cô nói xem, nếu Thất Nguyệt không ở đây, thì con bé có thể ở đâu được chứ? Đây chẳng phải là món đồ quý giá cái châm làm cho con bé bảo bối đó sao? Hừ, ta đã nói rồi, cô ta chỉ mới vào thành có 1 ngày, làm sao có thể tìm hết được bằng đấy Hoàng Trang để cứu con danh con đó đi được chứ? Hừ. Được, nếu chị đã nhất quyết muốn cược, thì em xin cung kính bồi tiếp chị vậy. Nếu chị thua thì tính sao đây? Đương nhiên là tùy bệ hạ xử trí. Bệ hạ Thất Nguyệt đã chờ ngoài cửa từ lâu rồi, đang chờ lệnh triệu kiến của ngài. Thần nữ Tiêu Thất Nguyệt thăm kiến bệ hạ. Chuyện này không thể nào. Thất Nguyệt rõ ràng là... Chư vị hãy nhìn cho kỹ. Đây mới là Thất Nguyệt con gái ta. Ôi trời, chuyện này Không thể nào. Thất Nguyệt. Tiêu Bắc Thần, ngươi dựa vào việc hút máu, ta mới từng bước có được địa vị như ngày hôm nay. Vậy mà ngươi lại nhẫn tâm hành hạ con gái, ta đến mức thân tàn ma dại. Thất Nguyệt đừng sợ, hãy nói cho bệ hạ và các vị đại thần biết, bọn họ đã làm gì con. Bọn họ vào ngày thứ 2, sau khi mẹ con đi đã đưa về một cô gái có độ tuổi xấp xỉ con. Bọn họ bắt con ăn cơm thiêu, hằng ngày uống nước gạo thừa, rồi còn đánh con. Bọn họ còn làm hỏng mặt con phế đi đôi tay của con. đúng là cầm thú không bằng, lại có thể đối xử với một thiếu nữ vô tội bằng những hành động tàn độc đến vậy. Chẳng lẽ sự nho nhã lễ độ thường ngày của Tiêu đại nhân đều là giả tạo sao? Ngươi nói vậy. Ngươi Bệ hạ xin hãy minh xét. Thần bị oan mà ả ta căn bản không phải Thất Nguyệt, là do người đàn bà này không biết đã tìm ở đâu ra một đứa ăn xin cố tình giả khổ để hãm hại vi thần. Là cô ta, chính là cô ta. Cậy công cao ác chủ Khải Hoàng trở về coi thần như cái gai trong mắt nên mới tìm cớ muốn giết chồng để lập uy đấy bệ hạ. Cái tát này là dành cho kẻ vong ơn bội nghĩa như ngươi. Sao lại có thể rút đao ra chứ?
Hôm nay ta sẽ khiến ngươi phải trả lại từng nỗi đau mà ngươi đã gây ra trên người Thất Nguyệt, không thiếu một món nào. Trúc Diệu Diệu, ngươi dám dùng tư hình ngay tại điện Phụng Thiên này sao? Ngươi muốn làm loạn à? Phụ hoàng nể tình ngươi công cao cho phép ngươi mặc giáp đeo kiếm vào điện, chứ không phải để ngươi đến đây hành hung. Thần thay con báo thù thì có tội gì chứ, ngược lại là hắn. Đáng chết. Hôm nay nếu bệ hạ không giết hắn, thì thần sẽ tự tay kết liễu hắn. À Trúc Diệu Diệu, ngươi phản rồi. Ơi không vừa ý là đòi đánh đòi giết. Có phải nếu trẫm không làm theo ý ngươi vào một ngày nào đó là ngươi định giết luôn cả trẫm không? Nắm trong tay 50 vạn quân Trúc gia, trẫm thấy đến cả trẫm ngươi cũng chẳng thèm để vào mắt nữa rồi. Bệ hạ cuối cùng cũng đã nói ra những lời thật lòng trong thâm tâm rồi. Trúc Diệu Diệu, trẫm là nể mặt phụ thân và huynh trưởng của ngươi mới để ngươi thống lĩnh quân đội ra trận, ngươi báo đáp trẫm như thế này sao? Bệ hạ, Trúc Diệu Diệu thống lĩnh 50 vạn đại quân, đóng giữ phương Bắc hưởng bổng lộc triều đình, nhưng lại tự xưng là Trúc gia quân, rõ ràng là đã có lòng phản nghịch. Ngươi nói cái gì? Thiên hạ bây giờ chỉ biết đến Hộ Quốc hầu, mà chẳng hề biết đến bệ hạ. Khắp hang cùng ngõ hẻm đều ca tụng chiến công của Trúc Diệu Diệu ngươi. Ngay cả binh sĩ trong quân cũng chỉ biết hổ phù chứ không màng thánh. Chỉ dã tâm mưu phản đã quá rõ. Rằng, bệ hạ, xin hãy ban chết cho cô ta. Sao có thể như vậy được? Ban chết cho cô ta? Chẳng qua chỉ là đánh đuổi được vài tên mang di mà đã dám cậy công tự mã ngông cuồng đến mức này. Đúng là không hề coi thiên tử ra gì. Suy cho cùng cũng chỉ là hạng nữ nhi thường tình thôi, tầm nhìn hạn hẹp, chẳng có chí lớn. Lập được vài chiến công thì cũng là nhờ vào hồng phúc của bệ hạ che chở mà thôi. Lẽ nào ngươi nghĩ chỉ dựa vào sức mình mà có thể lập được công trạng như thế sao? Ngươi, thủ phụ nội các Ngụy Nguyên Đức ta vốn không muốn dây dưa với ngươi, nhưng hôm nay ngươi hết lần này đến lần khác khiêu khích giới hạn của ta. Được lắm, để ta thay bệ hạ thẩm vấn ngươi trước. Ngươi định làm gì? Biên cương loạn lạc quân nhu, suốt 5 năm không thấy một xu binh sĩ áo, không đủ mặc cơm, không đủ ăn, số tướng sĩ chết đói chết rét lên đến 3.900.000 người. Vậy mà ngươi lại xây dựng phủ đệ nguy nga tráng lệ còn lộng lẫy hơn cả phủ của Phiên Vương. Nói, quân nhu đã đi đâu hết rồi? Bệ hạ, cô ta ngậm máu phun người. Bệ hạ, thần nghe chiến báo phương Bắc vốn dĩ không còn đại chiến, lẽ ra có thể nghỉ ngơi dưỡng sức. Rõ ràng là vì tư lợi cá nhân. Mà cô ta 5 lần 7 lượt chủ động xuất quân, liên tục gây hấn mới, khiến biên cương chiến tranh liên miên. Thuế của các châu phủ đều dùng để bù đắp quân phí mới khiến quốc khố trống rỗng như vậy. Bệ hạ, khá cho kẻ đổi trắng thay đen. Hôm nay ta sẽ giết chết tên quan lại tham ô hối lộ này trước để làm lễ tế đao, để đòi lại công bằng cho những tướng sĩ đã hy sinh oan uổng. bệ hạ cứu mạng. Dừng tay. Nếu ngươi dám ra tay ngay tại điện Kim Loan, trẫm sẽ tống ngươi vào ngục tối ngay lập tức. Ngươi yên tâm, có trẫm ở đây. Cô ta chưa giết được ngươi đâu. Không ngờ Trúc gia ta đời đời trung quân báo quốc, vậy mà trong mắt bệ hạ lại chẳng bằng một tên gian thần. Mạng sống của 50 vạn con em, Trúc gia ta đối với bệ hạ cũng chỉ như trò đùa thôi sao? Được lắm, hôm nay thần xin từ quan về quê. Đứng lại, ngươi đi cũng được nhưng phải để hổ phù lại. Ngươi muốn Trúc gia quân của ta sao? Ngươi đã quyết định cáo lão hồi hương mà còn giữ hổ phù, chẳng lẽ định cậy quân tự trọng lật đổ triều đình sao? 50 vạn Trúc gia quân là binh mã của triều đình chứ không phải tài sản riêng của một mình ngươi. Đây chính là triều đình mà Trúc gia quân của ta đã bảo vệ suốt 60 năm qua. Bệ hạ xin hãy suy nghĩ kỹ, quân Hung nô ở phương Bắc cực kỳ hung hãn, hiện tại chỉ là tạm thời đình chiến thôi. Nếu không có, Trúc tướng quân e là biên ải sẽ có biến, không ai có thể ngăn cản nổi đâu. Vương đại nhân lo xa quá rồi. Dưới trướng của 3 vị phiên vương có 30 vạn thiết kỵ hiện đang trấn giữ ở biên ải. Triều đình đại diệu ta nhân tài lớp lớp, ai mà không thể cầm quân chứ? Chẳng lẽ đại diệu ta thiếu đi cô ta thì Trúc Miểu Miểu sẽ tiêu đời sao? Nhưng 50 vạn Trúc gia quân này chỉ nghe theo lệnh điều động của một mình Hộ Quốc hầu thôi. 50 vạn đại quân là binh mã của triều đình, đương nhiên phải nghe theo sự điều động của triều đình. Chỉ cần có hổ phù trong tay là có thể điều động được. Nếu biên ải nguy cấp, trẫm nguyện cầm quân xuất chinh, văn võ bá quan trong triều cũng nhất định sẽ vì bệ hạ mà dốc hết sức mình. Thần nguyện chia sẻ nỗi lo với bệ hạ.
Mau giao binh phù ra đây. Hôm nay trẫm có thể mở lượng hải hà với ngươi. Bọn họ không biết rằng Trúc Gia Quân của ta nhận lệnh chưa bao giờ là vì binh phù. Chú Miểu Miểu, ai bảo người Trúc gia các người từ già đến trẻ đều không biết điều chứ? Năm đó phụ hoàng lập trẫm làm thái tử, cha ngươi lại đứng ra phản đối. Sau này trẫm tỏ ý với ngươi, ngươi lại từ chối trẫm. Ngươi, Phải chết. Bảo. Không xong rồi, đại quân hung nô lại tấn công lần nữa. Chúc gia quân đã biệt tâm biệt tích hả? Chuyện này biết phải làm sao đây? Cái gì? Bảo. Bệ hạ phiên vương tiền tuyến cử sứ giả về báo 50 vạn. Chúc gia quân đã tiến quân xuống phía nam, mục tiêu nhắm thẳng vào kinh thành. Cái gì? Đại quân không phải đã bị ta phái hết đến Tây Bắc cứu trợ thiên tai rồi sao? Chuyện này là sao chứ? Giờ phải làm sao đây? Ngươi xem chuyện này. Đồ ngu xuẩn. Biết rõ trong tay cô ta có 50 vạn đại quân mà ngươi còn dám bắt cóc con gái cô ta. Không biết thế nào gọi là chó cùng rất giàu sao? Chắc chắn cô ta đã nhìn thấu mưu kế của ngươi rồi. Phụ hoàng dạy bảo rất đúng, nhưng Đại Diệu là giang sơn của cha con ta, sao có thể để một người đàn bà thu phục lòng dân? Hừ, may mà Nhi thần vẫn còn quân bài tẩy. Thất Nguyệt, nương nhất định sẽ chữa khỏi cho con để những ngày tháng sau này của con được sống vui vẻ hạnh phúc. Những kẻ đã từng làm hại con, nương sẽ không tha cho một ai hết. Tướng quân, người sao vậy tướng quân? Người làm sao vậy tướng quân? Mau chuyển đại phu tướng quân, người thấy thế nào rồi? Tướng quân. Tướng quân, người bị trúng độc rồi. Độc gì? Tướng quân, thuốc này tên là Tam Nhật, đoạn hồn tán là bí dược của hoàng cung không màu không mùi, trong vòng 3 ngày chắc chắn sẽ đột tử. Hơn nữa, xin thứ cho thuộc hạ bất tài độc này không có thuốc giải. Trong cung, Nhi thần đã ở trên con dao găm nhỏ máu nhận thân đó tẩm Tam Nhật đoạn hồn tán. 3 ngày sau cô ta sẽ phát độc mà chết trở thành một bộ xương khô. 3 ngày, tốt lắm. Vậy mấy ngày này chúng ta đừng vội manh động. Lập tức lệnh cho phiên vương dẫn quân về kinh cứu viện. Chờ đến khi Trúc Miểu Miểu phát độc mà chết ha ha, quân phản loạn sẽ như rắn mất đầu. Đến lúc quân của phiên vương tới, quân phản loạn sẽ chỉ là thú dữ trong lòng. Trúc Miểu, Miểu đó chẳng qua cũng chỉ là một con chó giữ nhà giờ, con chó này muốn cắn chủ thì phải giết thịt thôi. Ha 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 ha. Thái tử lại dám hạ độc. Mặt tướng dù phải đi khắp Cửu Châu cũng nhất định sẽ tìm về thuốc giải cho tướng quân. Chúng muốn lấy mạng ta, cướp quyền của ta. Những chuyện này ta đều có thể nhẫn nhịn, nhưng chúng lại dám chà đạp con gái ta. Vậy ta sẽ dùng 3 ngày này để huyết tẩy phủ tướng quân, san bằng tường cao hoàng thành, giết ra một tương lai cho con gái ta. Tướng quân quả nhiên đã phát hiện ở ngoài biên giới cờ hiệu của các phiên vương, chắc là đến để chi viện cho hoàng đế. Chỉ dựa vào lũ tông binh cua tướng với võ vẽ mèo cào này mà cũng muốn cản bước Trúc gia quân sao? Tướng quân, quân số của chúng không ít, không thể xem thường. Truyền lệnh của ta, 3 phiên vương đi qua nơi nào hãy sẵn sàng chiến đấu nơi đó. Người của chúng ta không vào được thì chúng cũng đừng hòng vào. Rõ. Thất Nguyệt, giờ là lúc báo thù cho con rồi. Ha ha ha,
Hương Lan nàng thấy chưa bệ hạ đứng về phía chúng ta, ả độc phụ đó dám đối đầu với bệ hạ, kết quả thế nào, chẳng phải đã bị thu hồi binh phù và bị hạ độc rồi sao? Tỷ phu thật anh minh thần võ tiện nhân đó, chắc đã bị nát ruột nát gan, sống không bằng chết rồi nhỉ. Hôm nay ả đã tát ta bao nhiêu cái tát để ả trúng độc, mà chết thật là quá hời cho ả rồi. Cha, con chỉ hận không thể băm vằm ả ra thành trăm mảnh. Các ngươi tưởng ta chết rồi, là các người có thể ngồi mát ăn bát vàng kê cao gối, mà ngủ sao? Chúc Diệu Diệu ta dù chỉ còn lại một hơi thở, cũng sẽ lôi lũ khốn kiếp các người theo xuống mồ cùng. Chúc Diệu Diệu, ngươi muốn tạo phản sao? Ngươi mà dám giết ta, Thái tử điện hạ và bệ hạ sẽ không tha cho ngươi đâu. Chúc Diệu, Diệu ta bảo vệ là Giang Sơn đại diệu lê dân bách tính, chứ không phải hạng hôn quân vô năng như hoàng đế không giết ngươi. Nhưng ta sẽ không tha cho ngươi. 5 năm qua, tiểu thư Thất Nguyệt đã chịu của các người 300 roi. Hôm nay tướng quân lệnh cho tôi trả lại các người 3.000 roi. Các người cứ việc tận hưởng đi, đừng có mà chết sớm quá đấy. Cái gì? Tay của Thất Nguyệt là do ngươi làm bị thương. Không phải tôi, không phải tôi. Không phải tôi. Mặt của Thất Nguyệt là do ngươi rạch. Không phải tôi, thật sự không phải tôi không có. Mặt của tôi, của tôi. Thưa tướng quân, Tiêu Bắc Thần sợ chết khiếp rồi. Đúng là vẫn còn hời cho hắn quá, đem hai kẻ còn lại lôi đến Hoàng Trang làm nô dịch. Những khổ cực mà Thất Nguyệt đã chịu bọn chúng đừng hòng thiếu một món nào. Rõ. Tướng quân. Thất Nguyệt, nương đã báo thù cho con rồi. Thưa tướng quân, thám tử truyền tin về, mấy ngày gần đây kinh thành mưa lớn, đường vào kinh đều bị nước mưa làm xói mòn hết, rồi đại quân buộc phải đi đường vòng quanh thành, là phải mất thêm 2 ngày nữa. 2 ngày. Đủ rồi. Báo, khởi bẩm bệ hạ, mật báo khẩn cấp của Thái tử điện hạ, quân đội Phiên Vương đã đến quận Thương Lan, nhưng con đường phía trước đã bị người ta phá hoại, quân đội Phiên Vương đang bị mắc kẹt, là trong vòng 2 ngày khó lòng tới được kinh thành. Cái gì? Bị mắc kẹt? Nếu Chúc Miểu Miểu để đại quân đi vòng vào kinh 2 ngày cũng là đủ rồi. Chuyện này biết phải làm sao đây? Chúc Miểu Miểu trúng phải đoạn hồn tán, 2 ngày nữa độc sẽ phát tác. Khi đó chính là thời cơ tốt để chúng ta thu phục đại quân. Mẹ! Thất Nguyệt biết rồi, mẹ bị trúng độc rồi, sắp phải rời xa con rồi. Thất Nguyệt yên tâm đi, mẹ sẽ không chết đâu. Nhưng mẹ hy vọng, nếu một ngày mẹ không còn nữa, con vẫn có thể kiên cường mà sống tiếp. Con không muốn mẹ rời xa, con không có mẹ, con không sống nổi đâu. Thất Nguyệt, con không thể lúc nào cũng dựa dẫm vào người khác. Con phải có khả năng tự sinh tồn. Nhưng con chỉ là một đứa con gái, con chẳng làm tốt được việc gì cả. Thất Nguyệt, năm mẹ 11 tuổi, đã theo ông ngoại con ra chiến trường, tận mắt chứng kiến ông ấy hy sinh ngay trước mặt mình. Sau đó lại có vô số đồng đội ngã xuống nơi xa trường. Thất Nguyệt, con phải tin vào chính mình. Con làm được mà. Con từ nhỏ đã luyện thiết xa trường tứ thư, ngũ kinh thuộc lầu lầu. Con tuyệt đối không hề thua kém bất kỳ nam nhi nào trên đời này. Chỉ là 5 năm qua, con bị bọn họ chèn ép, khiến con quên mất bản thân mình trước kia. Con yên tâm,
Dù mẹ có đi thì trước đó, mẹ cũng sẽ dọn sẵn con đường cho con. Để tương lai con được suôn sẻ. Mẹ, Được rồi, được rồi. Thưa tướng quân, Cửu hoàng tử tới rồi muốn gặp người. Chẳng phải hoàng thượng chỉ có mỗi một người con trai, là thái tử thôi sao đâu ra, Cửu hoàng tử chứ. Kẻ đến không thiện, để ta ra xem sao. Ngươi trông chừng Thất Nguyệt cho kỹ. Rõ. Anh Tư của Chúc tướng quân vẫn không hề giảm sút so với năm xưa. Cửu hoàng tử từng gặp ta rồi sao? Tại hạ từng có phúc được chiêm ngưỡng phong thái của ngài. Những kẻ từng thấy phong thái của ta đều là quân thù. Cửu hoàng tử thấy khi nào vậy? Độc trong người, Chúc tướng quân chỉ còn 2 ngày nữa là sẽ phát tác, lúc đó nếu không có thuốc giải thì thần tiên cũng khó cứu. Quân đội của các phiên vương đã vào kinh trước, Chúc gia quân của ngài một bước rồi, từng bước đều là tử lộ. Chúc tướng quân vụ phản biến này, ngài sao thắng nổi đây? Ngươi rốt cuộc là ai? Hôm nay đến đây là để đe dọa bản tướng sao? Chúc tướng quân, ta đến để trả ơn cứu mạng năm xưa. Mẹ ruột của tôi chỉ là một nô tỳ rửa chân cho hoàng hậu. Vì phụ hoàng sau cơn say, tình một đêm mới sinh ra tôi. Nhưng điều này cũng đã đắc tội với hoàng hậu. Bà ta đã nhốt tôi và mẹ vào trong lãnh cung, chưa từng được ăn no mặc ấm. Người ngoài càng không hề biết sự tồn tại của Cửu hoàng tử là tôi. Hay, hoàng hậu vốn nổi tiếng đố kỵ từ lâu. Hoàng đế thì hoang dâm, vô độ tôi cũng từng nghe qua đôi chút. Năm tôi lên 5 tuổi, mẹ tôi lâm bệnh nặng, hơi thở thoi thóp. Tôi chạy khỏi lãnh cung muốn tìm một vị thái y để khám bệnh cho bà. Nhưng không ngờ lại mạo phạm đại tiệc sinh nhật của thái tử. Vì chuyện đó, thái tử đã rút móng tay của tôi, còn định đem tôi cho lũ chó săn ông ta nuôi ăn thịt. Cậu chính là cậu bé mà năm xưa tôi đã cứu. Mau đứng lên đi. Họ đều nghĩ rằng tôi đã chết. Những năm qua tôi ở trong cung sống lai lát như một bóng ma. Cho đến gần đây, tôi nghe nói về những chuyện mà Chúc tướng quân đã phải chịu đựng. Tôi biết rằng đã đến lúc mình phải báo ân rồi. Thiện ác của con người không phân biệt xuất thân, không ngờ một kẻ như tên hoàng đế chó má đó lại có thể sinh ra một đứa trẻ lòng dạ nhân hậu như cậu. Chúc tướng quân, đây là bản đồ mật đạo vào kinh thành. Nếu đại quân đi theo mật đạo này sẽ nhanh hơn các phiên vương một bước. Còn đây là thuốc giải, đoạn hồn tán. Vẫn còn thiếu một vị. Hôm nay tôi nhất định sẽ tìm đủ để giúp tướng quân giải độc. Nếu đại diệu nằm trong tay tướng quân thì quả là đại hạnh của đất nước và là phúc phận của bách tính. Thật ra tôi chẳng hề muốn làm hoàng đế gì cả. Chúc gia tôi 3 đời trung liệt. Cha và anh trai đều ra ngựa bọc thây. Đời này của tôi đã từng giết giặc, đã từng uống rượu mảnh, đã từng trấn giữ biên cương. Coi như không còn gì hối tiếc. Nhưng chúng dám sỉ nhục con gái tôi, tuyệt đối không thể nhẫn nhịn. Huống hồ chi, triều đình mục nát, bách tính lầm than. Tôi buộc phải mở ra một con đường máu để lật đổ vương quyền này. Tiêu Đỉnh Thần, cậu có sẵn lòng giúp tôi không? Đỉnh thần nguyện dùng cả đời này để phò tá. Chúc tiểu thư dẫu có tan xương nát thịt cũng chẳng từ nan. Được. Như vậy thì tôi yên tâm rồi. Tôi đi tìm thuốc giải cho người ngay đây. Mẹ ơi,
Đỉnh thần bái kiến. Chút tiểu thư. Nguyệt Nhi, lại đây. Sao con lại thích hắn thế? Nương, con không có mà. Tướng quân, dù sao hắn cũng là cốt nhục của hoàng đế. Khởi bẩm tướng quân. Trúc gia quân của chúng ta đã bao quanh thành, nhưng lại gặp phải muôn vàn trắc trở nên hành quân chậm trễ. Đại quân của các phiên vương đã tiến vào từ 4 cửa. Thành chưa đầy nửa ngày nữa sẽ đánh tới chân thành. Chúng ta đã bị vây hãm rồi. Lui xuống đi. Rõ. Tên cẩu hoàng đế này quả nhiên là đã bày ra một nước cờ. Hay xem ra là muốn đợi lúc độc tính, trong người ta phát tác đại quân của phiên vương, sẽ vây quét 5.000 kỵ binh ở lại trong kinh thành của ta, sau đó nuốt trọn Trúc gia quân. Tướng quân, hay là chúng ta lánh ra ngoài thành trước để hội quân với đại quân, còn rừng xanh lo gì thiếu củi đốt. Chạy ư? Trong từ điển của bản tướng quân không bao giờ có chữ chạy. Giờ đây ta đang lâm vào thế bí, chỉ còn cách liều chết một phen. Mau chóng gửi bản đồ bằng ngựa nhanh nhất tới cho đại quân ngoài thành. Nếu mật đạo này là thật nhất định có thể nhanh hơn Phiên vương một bước. Lúc trước khi chống lại quân Man Di trăm tướng không một ai dám nghênh chiến. Chính họ đã cầu xin ta cầm quân, giờ đây lại thấy công lao của ta quá lớn át cả chủ, nên mới sỉ nhục con gái ta, rồi lại hạ độc ta. Mục đích chính là để thu hồi binh quyền. Binh quyền đối với Trúc gia quân chúng ta mà nói chỉ là cái danh hão. Ngày đó khi chúng ta ở biên ải phải húp gió Tây mà sống, thì hoàng đế vẫn đang mở tiệc linh đình trong cung tuyển chọn gia nhân và hậu cung. Chính người đã bán sạch gia sản để gom tiền lương quân cho chúng ta. Nhờ vậy mà chúng ta mới sống sót được. Trúc gia quân của chúng tôi đời này chỉ nghe lệnh một mình tướng quân. Được. Tập hợp và chỉnh đốn lại 5.000 kỵ binh ngày mai, theo ta sát phạt vào hoàng cung. Rõ thưa tướng quân. Bảo bệ hạ, khi Trúc miễu miễu về kinh thuật chức 5.000 kỵ binh mang theo đang ở ngoài hoàng thành, đang giao chiến với cấm quân. Cái gì? Bệ hạ, nghe nói Trúc miễu miễu kia bách chiến bách thắng, nếu cô ta xông thẳng vào đây. Phụ hoàng, phải làm sao bây giờ? Đại quân của các phiên vương có lẽ nửa ngày nữa mới có thể đến được kinh thành. Trong tay cô ta có 5.000 quân phản loạn. Sợ cái gì? Trẫm có 1 vạn cấm vệ quân, chẳng lẽ không địch lại 5.000 của cô ta? Tính ra còn khoảng thời gian 3 nén nhang nữa, độc tính của cô ta sẽ phát tác. Đại quân của các phiên vương vừa tới đám quân phản loạn này sẽ là thú dữ trong lòng. Trong các ngươi ai có thể cầm cự được 3 nén nhang? Mạc tướng Tần Hôi xin được xuất chiến, chỉ là một chút miễu miễu. Một thân nữ nhi không đáng ngại. Mạc tướng nhất định sẽ bắt sống cô ta, lấy đầu cô ta dâng lên trước mặt bệ hạ. Tốt, trẫm bây giờ phong ngươi làm hộ quốc đại tướng quân, thống lĩnh cấm vệ quân nghênh chiến chút miễu miễu. Tạ bệ hạ, Mạc tướng tuân chỉ. Toàn bộ cấm quân nghe lệnh ta. Hái tử cẩu tặc, có giỏi thì ra đây nghênh chiến. Trúc Diễu Diễu phạm thượng làm loạn, tên phản nghịch nhà ngươi đã trúng kịch độc, chỉ còn sống được 2 nén nhang nữa thôi mà vẫn còn dám làm loạn sao? Này tên loạn thần, tặc tử cớ sao dám dẫn binh phạm thượng? Xem ta trong vòng 3 bước lấy đầu nhà ngươi. Tướng quân, hiện giờ người đang bị thương nặng hơn nữa, bọn chúng đông người thế mạnh, e là có bẫy không thể xem thường đâu. Bản tướng quân dù có chết cũng phải chết trên sa trường. Ha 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 ha. Trúc Diễu Diễu, ngươi có biết vì sao bệ hạ thà rằng cắt nhường thành trì, cũng không muốn để ngươi giành chiến thắng trên sa trường không? Chính là vì ngươi chỉ là phận nữ nhi yếu đuối, vốn dĩ là kẻ yếu. Nếu không nhờ vào đám tướng sĩ này giúp sức, ngươi nghĩ mình có khả năng chiến thắng sao? Nói hay lắm, đàn bà chẳng qua chỉ là món đồ chơi với Hán bản cung thôi. Trúc Diễu Diễu, nếu biết điều thì hãy chui qua Hán của bản cung đi sủa 3 tiếng chó. Biết đâu bản cung tâm trạng tốt sẽ ban thuốc giải cho ngươi để ngươi sống thêm được. Ngày 1 ngày 2. Ha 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 ha. Mau đi. Được. Đã vậy nếu ta chỉ còn sống được 2 nén nhang,
thì giết thêm một đứa, là lời thêm một đứa. Hôm nay, bản tướng quân sẽ để các ngươi mở to mắt chó ra mà xem phận nữ nhi làm sao giết sạch đám đàn ông các ngươi. Bảo bối đứng dậy câu giờ thêm chút nữa, cô ta không trụ được lâu nữa đâu. Đại quân của phiên vương sắp tới rồi. Tướng quân, Cô ta chỉ còn sống được 5 nhịp thở nữa thôi. Ngươi không thể giết ta. Ta là thái tử. Ngươi chỉ còn sống được 1 nhịp thở nữa thôi. Ta có thuốc giải. Bản tướng quân chưa bao giờ sợ hãi sinh tử. Nếu có xuống cửu tuyền ta cũng sẽ dẫn theo 10 vạn đại quân chém chết Diêm Vương. tướng quân. Cuối cùng cũng kéo dài được đến lúc độc phát tác rồi. Lần này dù Đại La Thần Tiên có đến cũng không cứu nổi ngươi đâu. Đại quân phiên vương vừa đến sẽ đem lũ phản tặc các người xẻ thịt cho chó ăn hết. Để cho bảo bối của ngươi bị ngàn người sỉ nhục, vạn người giày vò, giết cô ta cho ta. Giết. Thật sự không kịp nữa rồi sao? Đại quân phiên vương đến rồi. Hôm nay tất cả các người đều phải chết. Tướng quân, tên cửu hoàng tử đó đúng là kẻ lừa đảo. Kẻ nào phạm đến tướng quân của ta, tất phải diệt sạch. Là Trúc Gia Quân đến rồi. Cái gì? Tướng quân, Cuối cùng cũng đuổi kịp rồi. Giúp ta chăm sóc tốt cho Thất Nguyệt. tướng quân. Tướng quân, 3 nén hương đã cháy hết từ lâu rồi. Người phụ nữ này vẫn chưa chết sao? Lẽ nào công lực thâm hậu? Không thể nào. Trúc Gia Quân làm sao có thể đến nhanh đến mức này? Trúc Gia Quân của ta tự có cách riêng, gặp núi mở đường, gặp nước bắc cầu. Toàn là lời sằng bậy. Trúc Gia Quân dù có đi gấp cả ngày lẫn đêm thì cũng phải ngày mai mới tới nơi. Ngươi thật sự coi bản thái tử ngu ngốc như lợn sao? Đây chỉ là mấy tên tiểu binh thôi. chúng ta là quân tiên phong, đại quân đang ở phía sau đấy. Không thể nào, trong thành đều là tai mắt, chưa từng nghe thấy mật báo nào cả. Ngu ngốc hết chỗ nói. Với cái bộ não lợn của ngươi mà cũng đòi làm thái tử sao? Các ngươi thật sự nghĩ bản thái tử là kẻ dễ bị hù dọa sao? Đây chẳng qua chỉ là mấy tên tiểu binh thôi. Giả thần giả quỷ, đại quân của phiên vương sẽ đến ngay lập tức. Cấm quân nghe lệnh, thay bản thái tử bắt lấy đám phản tặc này. Chút diệu diệu khi quân phản quốc. Kẻ nào buông vũ khí xuống bản cung có thể ban cho hắn một cái xác toàn vẹn. Điện hạ việc gì phải vội vàng giết hết như vậy? Mấy con đàn bà múa đao múa kiếm này trông cũng da trắng thịt mềm đấy chứ.
Hay là sau khi bắt được bọn chúng, cứ để anh em vui vẻ một chút đã. Ha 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 ha. Được, bản cung cho phép. Đám đàn ông thì xử tử tại chỗ, đám đàn bà thì lột sạch quần áo tống vào giáo phường Ti để khao thưởng tam quân. Ha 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 ha. Tìm chết. Đại quân của phiên vương đã tới, bản cung sẽ trực tiếp giết chết ạ. Chúng tướng nghe lệnh bắt lấy 5.000 tên phản nghịch này cho ta. Kẻ nào lấy được đầu của Trúc Diệu Diệu sẽ được thưởng 1.000 vàng, thăng 3 cấp. Giết giết giết. Trúc Diệu Diệu, quỳ xuống chịu chết đi. Bản cung có thể để ngươi được toàn thây. Trúc gia quân bái kiến Trúc tướng quân. Đúng thật là Trúc gia quân rồi. Các anh em vất vả rồi, đứng lên đi. Không thể nào, đều là giả hết. Báo. Điện hạ, 50 vạn quân. Trúc gia như những bóng ma bất ngờ từ trong thành xông ra. Đại quân của Phan Vương hiện đang tử chiến ở ngoại thành. Cái gì? Chẳng phải nói là đại quân Phan Vương đã trấn giữ được cổng thành Vạn Vô Nhất Thất rồi sao? Bản cung nuôi các ngươi có ích gì? Giết, giết, giết. Giết sạch cho ta. Hộ giá. Bắn tên, bắn hạ cầu treo vào thành cho bản cung, không được để chúng công phá cổng thành. Tướng quân, Cầu treo vào thành vừa bị phá hủy rồi, quân Trúc gia và quân của Phan Vương đều bị chặn đứng ở ngoài thành. Tướng quân, đưa tướng quân đi trị thương trước đã. Phương thuốc giải đoạn hồn tán chắc hẳn đang ở trong ngự thư phòng. Rốt cuộc là ở đâu chứ? Tìm thấy rồi. Ba nén hương đã trôi qua. E là chút diệu diệu kia đã phát độc rồi. Chắc là thái tử điện hạ đã lấy được hổ phù rồi. Giờ chỉ còn đợi đại quân Phan Vương áp sát hoàng thành. 5.000 quân phản loạn đó chắc chắn có chắp cánh cũng khó thoát. Báo. Quân đội Phan Vương đã tiêu diệt hết bọn phản nghịch chưa? Quân Phan Vương bị quân Trúc gia chặn lại ở ngoài thành, đang tử chiến. Cái gì? Bệ hạ, chuyện này có điều kỳ lạ. 30 vạn đại quân của phiên vương rõ ràng nhanh hơn cả Trúc gia quân. Sao lại bị Trúc gia quân chặn đánh trước một bước? Phiên vương quả thực Đến nhanh hơn. Trúc gia quân vốn dĩ muốn đến chi viện cho thái tử điện hạ. Nhưng mà cái gì? Nhưng vừa mới vào trong thành đã đụng độ Trúc gia quân. Họ đã ép quân của phiên vương ra tận ngoài thành bọn họ. Bọn họ cứ như là từ trên trời rơi xuống vậy. Hoang đường. 50 vạn đại quân làm sao có thể từ trên trời rơi xuống? Người dám cả gan lừa dối trẫm, người đâu lôi xuống chém đầu cho trẫm. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ tha mạng cho thần với. Có lẽ là do thái tổ năm đó khi xua đuổi quân Man-di đã để lại mật đạo dẫn vào kinh thành. Nhưng bản đồ mật đạo vẫn luôn được cất giấu trong cung. Sao có thể rơi vào tay những kẻ trấn thủ Tây Bắc xa xôi như Trúc gia quân được? Chắc chắn là có nội gián. Tiết lộ cho tên phản tặc đó rồi.
Còn chuyện gì mà trẫm chưa biết nữa không thái tử đâu. Thái tử sao rồi, Chúc Miểu Miểu đã chết chưa thám tử đâu. Báo cáo, Thái tử và 1 vạn cấm quân đang bị Trúc gia quân bao vây, đang liều chết chống trả. Chúc Miểu Miểu đã chết chưa? Chính là cô ta đang đích thân chỉ huy. Cái gì? Chuyện trúng độc là giả sao? Trúc Miểu Miểu đã trúng độc ngã xuống rồi. Thái tử điện hạ đã cho nổ tung cầu treo trước cổng hoàng thành hai bên, đang đối đầu quyết liệt trước cổng thành. Ai đó? Chắc chắn là tên cung nhân đã trộm bản đồ mật đạo. Không chừng là đến để thích sát bệ hạ mau hộ giá. Nhanh lên. Bệ hạ, chỉ là gió thổi cửa sổ thôi, không có ai khả nghi cả. Bệ hạ, thái tử đã quyết đoán cho nổ tung cầu treo, giúp chúng ta có thêm thời gian để thở. Trúc Miểu Miểu tuy đã chết, nhưng đám thống lĩnh dưới trướng cô ta đều giống hệt như cô ta ngoan cố không thông. Yên tâm, trẫm tự có kế sách dự phòng. Nửa tháng trước, nhân dịp thọ yến của Thái hậu chúng ta đã cho gia quyến của thống lĩnh Bách Lý triệu tập hết vào kinh và bí mật giam giữ trong chiếu ngục. Bệ hạ, Quả là diệu kế. Thống lĩnh Bách Lý này vốn coi trọng tình thân cốt nhục nhất, cô ta nhất định sẽ ngoan ngoãn quy hàng bệ hạ. Ân nhân vậy mà đã qua đời rồi, mình vẫn chậm mất một bước. Phụ hoàng còn muốn dùng mạng của những phụ nữ và trẻ em vô tội để uy hiếp các tướng lĩnh. Chúc gia quân mình nhất định không được để bọn họ đạt được mục đích nữa. Nương nương, người đừng chết mà. Người vẫn chưa được ăn bánh quế hoa do chính tay Thất Nguyệt làm cho người mà. Mẹ ơi! Mẹ đã hứa với Thất Nguyệt là sẽ đưa con đi ngắm nhìn giang sơn gấm vóc. Nương nương, người tỉnh lại đi mà mẹ. Thất Nguyệt có thể chết thay mẹ. Tiểu thư, người nhất định phải bảo trọng thân thể. Chắc chắn tướng quân không muốn nhìn thấy người như thế này đâu. Tướng quân, Vị này là thầy thuốc du phương danh y thiên hạ Thẩm Đại Phu, đặc biệt giỏi giải độc. Trên đường về thành tôi đã đặc biệt tìm ông ấy tới để giải độc cho tướng quân Thẩm Đại Phu. Mời. Mẹ ơi! Mẹ tỉnh rồi. Mẹ! Thất Nguyệt cứ ngỡ. May mà có thần y đã cứu được mẹ về. Đứa trẻ ngốc này. Đa tạ thần y. Tướng quân không cần vội cảm ơn, độc này vẫn chưa được giải hoàn toàn. Cái gì? Tại hạ chỉ dùng phượng huyết hoàn tạm thời giữ lại mạng sống cho tướng quân, nhưng không cầm cự được lâu đâu. Độc đoàn hồn tán này ta thực sự cũng lực bất tòng tâm. Cái gì? Năm đó tiên đế bị kẻ gian hạ độc ngài đều có thể hóa giải. Độc của tướng quân sao ngài lại không giải được? Nếu tướng quân mà chết ngài cũng đừng hòng sống sót. Thiên Khu, không được vô lễ.
Độc của tướng quân đã bị thêm vào một vị dẫn thuốc cực độc làm loạn dược tính. Nếu muốn giải độc này, phải lấy được phương thuốc giải. Nếu không, thần tiên cũng khó cứu. Ta còn bao nhiêu thời gian? Khoảng 10 ngày. 10 ngày. Đủ rồi. Đủ để ta hoàn thành mọi việc. Chẳng phải cửu hoàng tử nói sẽ tìm thuốc giải cho mẹ sao? Con đi tìm ngài ấy ngay đây. Được đó. Cầu treo dẫn vào hoàng cung đã bị thái tử cho nổ sập hết rồi, con chỉ có một mình không vào được đâu. Không sao độc, chẳng phải là do tên thái tử chó má đó cùng với Tiêu Bắc Thần hạ sao? Bắt được tên thái tử tặc tử đó chắc chắn sẽ tra ra được tung tích của phương thuốc giải. Tôi sẽ dẫn một đội quân bơi qua sông hộ thành bắt sống tên khốn đó. Báo tướng quân, thái tử bắt nhiều tù binh lên tường thành, nói là gia quyến của thống lĩnh Bách Lý, để ép chúng ta lui quân. Cái gì? Chúc gia quân lập tức lui binh 30 dặm, nếu không, hôm nay chính là ngày giỗ của chúng. Phu nhân, mẹ, miếng khóa bạc này là của con gái ta. Bé con đáng yêu, bắt nạt người già, yếu phụ nữ và trẻ em thì có gì là bản lĩnh? Có dám đấu với ta một trận không? Muốn giữ mạng cho người nhà thì lập tức lui binh. Lui hay không lui? Trúc gia quân chỉ nghe lệnh của Trúc tướng quân, tuyệt đối không rút lui. Buông phu nhân của ta ra, nếu không ta sẽ lấy đầu ngươi. Con nhỏ này da dẻ mịn màng thật đấy. Tối nay thưởng cho anh em để mọi người được đổi vị. Buông nương tử của ta ra. Nương tử. Rút quân, nếu không bản cung sẽ chặt đứt tay chân bọn chúng ném xuống hào thành. Bách Lý, hay là bắt đầu từ người vợ xinh đẹp này của ngươi thì sao nhỉ? Xin lỗi nương tử, đợi ta giết sạch quân thù, rồi sẽ xuống hoàng thuyền tìm nàng. Rốt cuộc người đàn bà đó đã cho các ngươi uống bùa mê thuốc lú gì vậy? Ả ta đã sớm tan thành vũng máu rồi. Vậy mà các ngươi vẫn còn bán mạng cho ả. Đừng bàn. Tướng quân. Người vẫn còn sống sao? Không. Người đàn bà này chắc chắn là giả mạo. Chút Diệu Diệu ả ta đã sớm trúng độc mà chết rồi. Chính bản cung đã tận mắt nhìn thấy. Tai họa như ngươi còn đang thoi thóp sống qua ngày thì bản tướng sao dám chết trước chứ? Bắn tên. Giết ả ta, thêm một lần nữa cho ta. Bắn tiếp. Bắn chết ả cho ta. Cái độ chuẩn xác này còn chẳng bằng một tên lính mới vào quân ngũ. Bách Lý ngươi không màng đến vợ con mình vậy, còn mẹ ngươi thì sao? Hãy chặt đầu của Trúc Diệu Diệu ném xuống hào thành, bản cung sẽ thả mẹ ngươi ra, thấy thế nào? Nằm mơ đi. Trúc gia quân mãi mãi không phản bội. Trúc tướng quân. Mẹ. Chặt hay là không chặt? Xin lỗi. Mẹ. Người này cao 5 thước 3 tấc, dáng người thô kệch. Tuy vóc dáng khá giống với mẹ của Bách Lý, nhưng lại cao hơn bà ấy 1 tấc hơn nữa. Không có vết bớt. Không đúng. Vóc dáng có điểm khác thường, quần áo không vừa vặn. Có kẻ đã bí mật dùng tử tù để tráo đổi con tin. Mau lên. Mọi người, mấy ngày tới cứ tạm thời ở lại đây. Đợi chút gia quân vào, thành ta sẽ lập tức đưa mọi người đi đoàn tụ với gia đình. Đa tạ cửu hoàng tử đã cứu mạng. Đại ân đại đức này sau này nhất định sẽ lấy mạng báo đáp. Không cần nói nhiều. Mau đứng lên đi, mau đứng lên đi. Cuối cùng, cũng được cứu rồi. Tốt quá rồi. Thái tử và phụ hoàng chắc là đã coi tử tù là con tin rồi. Hy vọng tướng lĩnh, Chúc gia quân có thể nhận ra được.
Bách Lý, chức cao lộc họ ngươi không muốn lại, cứ muốn để người khác sai bảo tương lai không cần nữa sao? Đến cả mạng sống của người thân ngươi cũng không cần nữa à? Ta đếm đến 3. 3, 2. Tướng quân đối với tôi ơn trọng như núi. Bách Lý chỉ có thể lấy cái chết để báo đáp. Con xin lỗi mẹ. Tướng quân. Quả nhiên. Đây không phải mẹ tôi. Chuyện này làm sao? Ai, kẻ nào dám ở ngay dưới tầm mắt của thái tử, ta đánh lận con đen. Dù sao cũng chẳng phải lần đầu điện hạ là người trong cuộc nên mù quáng, lần nào cũng chẳng nhận ra. Ngươi. Được, nếu các người đã không nghe khuyên bảo, vậy thì bản điện hạ sẽ đem đám người còn lại này chém đầu tất cả. Đây không phải phu nhân của tôi. Phu nhân tôi năm xưa từng bị thương ở eo lưng bị còng. Đây cũng không phải con gái tôi cao hơn, nó nửa cái đầu cơ. Điện hạ, tất cả đều là tử tù, chờ ngày thủ quyết. Không thể nào phụ hoàng đã nhốt bọn họ vào, chứ ngục kẻ nào có thể cướp ngục từ, chứ ngục chứ. Chắc chắn chúng không chạy được xa đâu. Truy lùng khắp thành, hạn trong 3 ngày. Nếu không tìm thấy thì tất cả mang đầu đến gặp ta. Rõ. Chúc miểu miểu, bản cung sẽ không thua. Cầu treo dẫn vào hoàng thành này đều đã bị ta cho nổ tung rồi. Ta sẽ khiến đại quân của các ngươi cũng không thể qua nổi con sông hộ thành này. Không có đường thì lấp một con đường ra là được. Trúc gia quân nghe lệnh. Ra ngoại thành chặt cây vận đá. Trong vòng 2 ngày phải tiến vào hoàng thành. Tuân lệnh Trúc tướng quân. Ngươi cứ rửa sạch cổ đi mà chờ ta. 2 ngày sau ta sẽ thay đổi cả Giang Sơn này. Thái tử, điện hạ nói 2 ngày này phải tuần tra nghiêm ngặt, đề phòng phạm nhân bỏ trốn. Ai đó? Gâu, gâu. Hóa ra là một con chó. Đi thôi. May mà năm xưa khi chúng sỉ nhục ta lỗ chó chúng ép ta chui vẫn còn ở đây. Ta có thể từ đây lẻn vào hoàng thành. Bệ hạ thánh minh, thắng mà không cần giao tranh, trong nháy mắt đã thu phục được 50 vạn hùng binh. Bệ hạ thánh minh. Trời phù hộ đại diệu. Ly rượu mừng công này, thần xin chúc mừng bệ hạ, chúc mừng thái tử. Thần xin chúc mừng trước thái tử điện hạ thắng trận trở về. Các ái khanh không cần đa lễ. Rượu mừng này vẫn còn ấm. Hãy đợi thái tử trở về, cha con quân thần ta sẽ cùng uống. Bệ hạ anh minh. Chúc người Miễu khơi mào chiến tranh. Đẩy dân vào cảnh lầm than. Trẫm thấy đau lòng cho bách tính thiên hạ quá. Đúng vậy. Phải đó, phải đó. Thật là ích kỷ tư lợi quá đi. Đúng vậy. Bệ hạ quả thực thương dân như con. Thần thay mặt bách tính toàn thiên hạ khấu tạ hoàng ân. Chúc miểu miểu kia khăng khăng làm theo ý mình, mới khiến lê dân bách tính trong thiên hạ phải chịu tai bay vạ gió này. Thần đã nói từ sớm, rồi binh quyền không thể giao vào tay hạng nữ nhi, phận đàn bà con gái thì nên ngoan ngoãn ở nhà. Chúc miểu miểu kia công cao át chủ, may mà có thái tử điện hạ dùng diệu kế khiến tên nghịch tặc đó phải đền tội. Thần đối với tài trí của thái tử điện hạ vô cùng khâm phục. Phải đó, phải đó. Đúng thế, đúng vậy, đúng vậy. Thái tử điện hạ giá đáo. Tốt nhi tử của ta chắc chắn đã mang về tin vui đại thắng, đã lấy được đầu của Trúc Miểu Miểu và thu hồi toàn bộ Trúc gia quân chưa?
Nói đi, chẳng phải trẫm đã chuẩn bị sẵn con tin cho con rồi sao? Thống lĩnh Chúc Gia Quân là người trọng tình trọng nghĩa nhất, kế này chắc chắn vạn vô nhất thất. Bình phù đâu, đưa trẫm xem. Nhi thần vô dụng. Đám nữ quyến trong chiếu ngục đó đã sớm bị người ta tráo thành tử tù rồi. Cái gì? Chuyện này. Hơn nữa, đàn bà Trúc Miễu Miễu đó vẫn chưa chết. Chuyện này sao có thể chứ? Chẳng lẽ có thần tiên phù hộ? Chắc chắn có kẻ báo tin quân sự giả lôi hắn ra chém cho trẫm. Không, Nhi thần tận mắt nhìn thấy ả đã trúng độc bỏ mạng, nhưng ai ngờ một ngày sau ả lại xuất hiện trước trận tiền, còn nhìn thấu con tin giả. Nhi thần lúc đó mới biết con tin đã bị đánh tráo. Chiếu ngục canh phòng cẩn mật trong triều ắt có nội ứng phải lôi cổ tên tặc tử này ra. Trời. Đi ra cho trẫm. Dám ở ngay dưới mí mắt trẫm giở trò ma quỷ, trẫm phải lột da ả. Chẳng phải ngươi nói độc đó không có thuốc giải sao? Nếu không có phương thuốc giải độc ả, chắc chắn phải chết. Trẫm nhớ phương thuốc đó được cất trong ngự thư phòng. Ngự thư phòng. Đi đến ngự thư phòng. Phương thuốc quả nhiên đã bị trộm rồi. Ngươi chẳng phải nói không có ai đến đây sao? Bệ hạ tha mạng. Báo. Bệ hạ đã tra ra kẻ lẻn vào chiếu ngục để tráo phạm nhân rồi. Là Cửu hoàng tử. Cái gì? Hóa ra là hắn. Tính tới tính lui, lại bỏ sót mất điều này, thằng ranh con này. Lục soát cho ta. Cửu hoàng tử dẫn theo một đám phụ nữ, chắc chắn không chạy được xa đâu, lôi hắn ra đây cho ta. Rõ. Lại đây. Bọn chúng đang lùng bắt tôi. Đừng sợ, Thất Nguyệt, mẹ vẫn đang đợi con. Lại đây. Hãy mang thuốc giải về, phải mau chóng tìm được Cửu điện hạ để hỏi tung tích của phương thuốc giải độc. Cốt hoàng thành rộng lớn thế này, Biết tìm cứu hoàng tử ở đâu? cùng đám phụ nữ và trẻ nhỏ đó chứ. Phen này mất mạng chắc rồi. Ngươi quay người lại đây. Có nghe thấy không hả? Ta bảo ngươi quay người lại. Đằng kia, không cần đuổi theo nữa. Đứa này gầy yếu quá, không phải người chúng ta cần tìm. Đi thôi. Quyến thuộc của Chúc Gia Quân có nơi ẩn náu rất kín đáo, tạm thời sẽ không bị phát hiện đâu. Mình phải ra khỏi thành tìm Thất Nguyệt. Mẹ nhất định phải trụ vững nhé, đợi Thất Nguyệt tìm thuốc về. Tốc độ đốn gỗ nhanh hơn nhiều so với tưởng tượng. Không tới 2 ngày là có thể bắc xong cầu phao. Khi đó cung nỏ sẽ yểm trợ quân chủ lực vào, thành đánh thẳng vào điện. Phụng Thiên giết chết tên hoàng đế chó má đó. 30 vạn đại quân của phiên vương đang bị chúng ta chặn ở ngoại thành, đang dục dịch chờ thời, dường như muốn tấn công vào nội thành. Có cần mặt tướng dẫn người đi cho chúng một bài học không? Không cần thượng binh phạt mưu công thành là hạ sách. Chúng không dám manh động đâu. Ngươi phái người canh giữ kỹ tất cả các lối vào nội thành để mắt tới chúng là được. Mặt tướng lĩnh mệnh. Tướng quân ngươi thấy thế nào rồi? Thẩm đại phu, mau xem đi. Phượng huyết hoàn chỉ có thể ức chế độc tính chứ không thể giải độc.
Tâm trạng kích động hay tức giận đều sẽ khiến độc phát tác nhanh hơn, làm giảm dược tính của Phượng huyết hoàn. Tướng quân nghìn vạn lần đừng quá hao tâm tổn sức. Nếu đã vô phương cứu chữa thì ta sống thêm một ngày hay bớt đi một ngày có gì khác biệt đâu. Thời gian vài ngày đủ để ta lật đổ hoàng quyền, chém đầu hôn quân, dọn sạch mọi chướng ngại cho Thất Nguyệt. Thất Nguyệt đâu? Sau ngày hôm qua vẫn chưa thấy lạ. Mau đi tìm đi. Khoan đã. Tiểu thư đã một mình vào hoàng thành rồi. Tướng quân. Truyền lệnh. Đến các tràng viên của đám quan, tham dỡ cánh cửa và cột gỗ đẩy nhanh, tiến độ bắc cầu phao vào thành. Ngày hôm nay, ta sẽ đánh vào hoàng cung chém chết tên hoàng đế chó má đó. Rõ. Cửu hoàng tử nói hắn sẽ ở đây, nhưng nơi này toàn là nhà hoang bị bỏ phế, hình như lâu rồi, không có ai tới. Hôm nay dù có phải đào sâu 3 thước cũng phải tìm cho bằng được mấy mẹ con nhà đó. Cầu phao của Trúc Diệu Diệu sắp Bắt tới tận cổng lớn rồi, bản thái tử cần lũ ăn hại các ngươi để làm gì cơ chứ? Đuổi theo. Đây là những gì các khanh muốn trẫm thấy sao? 50 vạn đại quân của Trúc Diệu Diệu sắp tới nơi rồi. Các ngươi quỳ xuống là có thể giữ mạng, còn trẫm chỉ có thể vươn cổ chờ chết thôi sao? Văn võ bá quan cả triều không một ai có thể chia sẻ nỗi lo với trẫm sao? Lũ ăn hại. Toàn là một lũ ăn hại. Nói đi chứ, ngày thường thì ba hoa khoác lác, giờ thì thành kẻ câm hết rồi sao? Một người đàn bà mà khiến các ngươi sợ đến mức này, các ngươi định đợi cô ta sát phạt vào tận điện, Phụng Thiên ép trẫm thoái vị sao? Bệ hạ, thần có một kế. Nói. Điều Trúc Diệu Diệu quan tâm nhất chính là con gái Thất Nguyệt của cô ta. Chỉ cần bắt được Thất Nguyệt, lo gì Trúc Diệu Diệu không đầu hàng. Đúng, đúng lắm. Mau đi làm ngay đi. Rõ. báo bệ hạ. Bệ hạ. Bệ hạ, cầu phao của Trúc Diệu Diệu đã bắt xong rồi. Cổng hoàng thành đã thất thủ rồi. Cái gì? Cái gì? Chẳng phải nói là còn ít nhất 2 ngày nữa sao? Kỵ binh của Thiền Vu đi gấp cả ngày lẫn đêm, cũng phải mất 1 ngày 1 đêm. Thế trẫm lấy gì để cầm chân cô ta đây? Bẩm bệ hạ, thái tử đang ở trong thành đã tìm thấy dấu vết của Tiêu Thất Nguyệt. Tiêu Thất Nguyệt, con gái của Trúc Miểu Miểu đã bắt được chưa? Hồi bẩm bệ hạ, đang giáo giết truy bắt. Cô ta làm việc khổ sai ở Hoàng Trang. Không thông thuộc hoàng thành tin rằng sẽ sớm bắt được thôi. Tăng thêm nhân thủ. Nhất định phải nắm lấy con bé đáng yêu này trong tay đây, mới chính là điểm yếu của Trúc Miểu Miểu. Rõ. Bệ hạ, nhưng Trúc Miểu Miểu đi thẳng từ Ngự Đạo vào cung thành chỉ mất có vài canh giờ thôi. Ai có thể giúp trẫm ngăn cô ta lại một lát? Bệ hạ, thần xin nguyện đi. Triều đại ta lấy hiếu trị thiên hạ. Trúc Miểu Miểu dù có lòng phản nghịch cũng vẫn là con dân đại diệu ta, phải tôn bệ hạ như cha. Cô ta sao dám gánh chịu tiếng xấu muôn đời này? Lão thần nguyện dẫn theo các vị ở Hàn Lâm viện đến Ngọ Môn ngăn cản cô ta một lát, để tranh thủ thời gian cho thái tử điện hạ. Thần thà chết khi mắng chửi quân phản tặc cũng đủ mãn nguyện cả đời. Thần xin nguyện đi. Thần xin nguyện đi. Thần xin nguyện đi. Thần xin nguyện đi. Tốt. Nếu có thể giải quyết được nguy cơ này thì chính là công lao vĩ đại. Trẫm nhất định sẽ lệnh cho sử quan ghi chép thật kỹ tạc tượng các khanh ở Lăng Yên Cát. Tiếng thơm trung nghĩa sẽ lưu truyền vạn thế. Chúng thần nguyện dốc hết sức vì bệ hạ. Trúc Miểu Miểu, trẫm có thừa thủ đoạn để đấu với ngươi đến cùng. Nó ở ngay bên trong thôi, không chạy thoát được đâu. Người đâu rồi? Đi đâu mất rồi? Có lẽ là Trào Tường chạy rồi.
Đây là ngọc bội của con nhỏ đó. Phải bắt bằng được nó, về cho bổn cung. Tiếp tục tìm kiếm xung quanh đi. Rõ. Đừng cử động, hắn vẫn chưa đi xa đâu. Cửu hoàng tử, huynh đã lấy được thuốc giải chưa? Đáng tiếc, ta đã chậm một bước. Tướng quân, bà ấy. Mẹ tôi vẫn còn sống. Cái gì? Chúc tướng quân xin hãy dừng bước. Chúng tôi có lời muốn nói. Tên hoàng đế chó má kia đã không còn đường lui, lại lôi ra đám lão hủ chói gà không chặt này. Đám người này vốn quen dùng cái chết để can gián hòng cầu danh, tưởng rằng tướng quân sẽ mắc mưu, mặt tướng sẽ mở đường cho tướng quân ngay. Khoan đã. Chẳng qua chỉ là mấy tên hủ nho tự xưng thanh cao. Bản tướng quân muốn nghe thử xem bọn họ có cao kiến gì. Các vị cứ nói đi. Tướng quân tự ý điều binh bao vây kinh thành, đây là đại nghịch bất đạo. Lão thần khuyên tướng quân hãy lui binh, vẫn còn đường để cứu vãn. Ta dẫn 50 vạn đại quân đến Ngọ Môn vậy mà thừa tướng lại bảo vẫn còn đường cứu vãn sao? Nếu đổi vị trí cho nhau ông có tha cho chúng ta không? Hành động này của tướng quân đang làm lung lay gốc rễ quốc gia, dù không vì Giang Sơn cũng nên nghĩ cho lê dân bách tính. Tướng quân hà tất vì tư thù cá nhân mà đẩy 50 vạn binh sĩ vào thế bất nghĩa. Xin tướng quân hãy lui binh. Nếu tướng quân chịu lui binh, lão thần xin lấy cái đầu trên cổ này ra đảm bảo. Chúc gia quân sẽ được bình an vô sự. Bệ hạ nhất định sẽ rửa sạch oan khuất cho tướng quân. Chúng tôi tự nguyện đi theo chúc tướng quân. Chúng tôi tự nguyện đi theo chúc tướng quân. Ngụy đại nhân nói có thể rửa sạch oan khiên cho bản tướng. Lời này có thật không? Quân vương hứa một lời đáng giá nghìn vàng, nhất định sẽ giữ lời. Thái tử giam giữ con gái ta nhiều ngày lại còn hạ độc ta, món nợ này ai sẽ đứng ra trả đây? Thất Nguyệt cô nương thuốc giải đã bào chế xong chưa? Thuốc giải cuối cùng cũng xong rồi, đa tạ Cửu điện hạ. Mẹ tôi cuối cùng cũng được cứu rồi. Năm xưa tướng quân đã cứu mạng ta, ơn nặng như núi, Thất Nguyệt cô nương không cần khách khí. Cửu điện hạ, chúng ta mau đi tìm mẹ tôi thôi để giải độc cho bà ấy. Chúc lão tướng quân xuất thân từ Thảo Mãng, nhờ ơn tiên đế không chê phong làm Trinh Bắc tướng quân mới có được. Chúc ra ngày hôm nay tướng quân nhận được ân sủng sâu dày của bệ hạ, xông pha trận mạc mới có được. Chúc gia quân, nay tướng quân là muốn lấy oán báo ơn sao? Giết thái tử chẳng qua chỉ là cái cớ ham muốn quyền lực mới là thật. Tướng quân chỉ muốn sướng nhất thời, không sợ thiên hạ thảo phạt sao? Con đường quyền lực xưa nay luôn là một mất một còn. Sự vô tình của quân vương ta đã sớm nếm trải. Ta chỉ tin vào thanh đao trong tay, không tin lời hứa của kẻ khác. Chẳng qua chỉ là hiểu lầm nhỏ trong tướng quân phủ, mà ngươi cứ khăng khăng không buông, còn mơ tưởng cướp lấy triều đình. Loại loạn thần tặc tử này, cho dù có mưu quyền đoạt vị các thế gia trong triều, cũng nhất định không công nhận chúng ta. Đây học rộng hiểu sâu sách thánh hiền cũng tuyệt đối không. Cúi đầu quỳ lại kẻ xưng đế như ngươi. Ha ha. Vậy thì ta giết sạch hết. Ngươi. Tiêu phủ cháo rồng đổi phượng hại con gái ta, thái tử cùng bọn họ hợp mưu đầu độc ta. Lúc đó các người lại ai am hơi lặng tiếng. Đây chính là cái gọi là sách thánh hiền sao? Hay là phải đợi bản tướng cầm đao kề lên cổ vợ con và mẹ già của các người mới biết đau? Ngươi dám? Đao sẽ chỉ rơi xuống đầu của hạng đàn bà như ngươi. Điện hạ. Ngọc bội của tiểu thư.
Chúc tướng quân vẫn bình an vô sự chứ. Có điều con gái của ngươi thì khó mà nói trước được. Ngươi chán sống rồi. Chỉ cần con bé mất một sợi tóc, ta sẽ phanh thây ngươi ngay lập tức. Ha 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 ha. Con bài nằm trong tay kẻ khác thì phải học cách ăn nói cho tử tế. Con nhỏ đó trông thì ngoan ngoãn nhưng tiếng rên rỉ trên giường nghe cũng lọt tai đấy, ha ha. Cho ngươi một cơ hội giao ra binh phù rồi bảo đám võ phu thô kệch này lui quân đi. Bản cung có thể để con gái ngươi trở thành thái tử phi hầu hạ bản cung. Điện hạ. Ngươi thật to gan. Ngươi là cái thá gì? Mà cũng đòi ra điều kiện với ta. Dám hành hung thái tử ngay trước ngọ môn. Ngươi hưởng lộc vua thì phải biết lo cho nỗi lo của vua. Ngươi bất nhân bất nghĩa bệ hạ, không dung thứ cho ngươi, thiên hạ cũng không dung thứ cho ngươi. Hoàng đế dung túng cho bộ binh, bộ hộ tham ô quân nhu của ta, chặn đứng lương thảo của ta, muốn dồn 50 vạn tướng sĩ của ta vào chỗ chết nơi biên ải hưởng lộc vua ở chỗ nào chứ? Giờ đây 50 vạn quân sĩ của ta đang ở đây, lời này hoàng đế có dám nói ra không? Chỉ là 50 vạn đám thảo khấu. Sao địch nổi 30 vạn tinh nhuệ của các phiên vương? Ưu thế thuộc về ta. Thái tử, đừng hoảng. Ngươi tự nghe xem, ngươi đang nói nhảm hay nói lời ngu ngốc vậy? Báo. Thái tử điện hạ đã tìm thấy Tiêu Thất Nguyệt và Cửu hoàng tử rồi, đang trên đường áp giải tới đây. Không ngờ lại bắt được cả hai cùng lúc. Chúc miễu miễu mau ngoan ngoãn lui binh đi, bản cung có thể bảo đảm con gái ngươi tay chân vẹn toàn. Ngươi muốn giết ta sao? Ngươi không chết thì bản cung ăn không ngon ngủ không yên. Cửu hoàng tử tới rồi. Ha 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 ha, tốt lắm. Mang Thất Nguyệt lên đây cho ta. Bản cung muốn tự tay. Tướng quân. Chuyện này. Tướng quân. Mẹ. Thất Nguyệt. Con không sao chứ? Con đã tìm được thuốc giải cho mẹ rồi. Chỉ cần uống liên tiếp 10 ngày độc tố sẽ được giải sạch hoàn toàn. Con có thể ở bên mẹ mãi mãi rồi. Cái gì? Không ngờ lại thực sự chế ra được thuốc giải. Không thể nào. Cứ đà này thì tiêu tùng hết. Tiểu thư thật dũng cảm. Ngốc quá. Sau này không được tự ý mạo hiểm mà giấu mẹ nữa. Vâng. Phải ổn định bà ta để lui binh đã giữ mạng là trên hết. Vì tướng quân Tiêu cô nương đều bình an vô sự hay là cứ coi như chưa có chuyện gì xảy ra, bản cung có thể xin phụ hoàng xá tội chết cho tướng quân, đồng thời phong tướng quân làm trấn Bắc Vương cai quản Tây Bắc, thấy sao? Hừ. Xá tội mưu phản chia đất phong vương. Nếu tướng quân cảm thấy vẫn chưa hả giận, thì Trúc Hương Lan và Tiêu Thúy Thúy hiện tại đang cọ rửa thùng phân ở Hoàng Trang. Bản cung sẽ sai người áp giải hai ả tới đây để tướng quân tự tay giết chết. Thấy sao? Hai kẻ đó ta sẽ tự mình xử lý. Nhưng ta đã dẫn 50 vạn đại quân vào Hoàng Thành. Lẽ nào lại ra về tay trắng? Thái tử tâm thuật bất chính không xứng làm chữ quân, hoàng đế hôn muội vô năng không xứng làm quân vương. Giang Sơn này vốn là do Trúc gia quân ta đánh hạ, hôm nay nên đổi họ rồi. Ai tán thành, ai phản đối? Điên rồi, chúng ta tuyệt đối không công nhận. Vậy thì chết đi Bách Lý giết. Trúc gia quân nghe lệnh. Theo ta san bằng hoàng cung. San bằng hoàng cung. San bằng hoàng cung. San bằng hoàng cung. Hoàng cung đã bị quân ta bao vây. Các người nên xưng hô với tướng quân thế nào đây? Bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ha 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 ha. Tiến đánh Điện Phụng Thiên. Bệ hạ vạn tuế, vạn vạn tuế. Trẫm vừa mới đưa thư bồ câu cho các phiên vương mà nhanh như vậy đã dẹp tan được bọn nghịch tặc rồi. Bệ hạ diệu kế dẹp loạn phò chính, thần chúc mừng bệ hạ. Đúng vậy ạ. Trúc Diều Diều kia cũng chỉ là phận nữ nhi hèn mọn, sao dám dòm ngó Giang Sơn xã tắc chứ.
Ha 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 ha. Thái tử đâu rồi, trẫm muốn nghe kỹ về công trạng phá địch. Phụ hoàng, phụ hoàng. Phụ hoàng, phụ hoàng. Ái chà. Phụ hoàng, người nghe con nói đã. Dù là đại thắng, cũng không được thất lễ. Con đường đường là thái tử hớt hơ hớt hải, còn ra thể thống gì nữa. Chút Diệu Diệu đó. Đầu của Chúc Diệu Diệu đã bị treo lên cột cờ bêu đầu thị chúng rồi, ha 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 ha. Muốn lấy đầu của ta sao? Thị vệ đâu? Hộ giá, hộ giá. Ha ha ha. Đừng hét nữa. Đám lính công tử bột của ông sớm đã bủn rủn chân tay quỳ xuống hô vạn tuế rồi. Không thể nào. Sao chúng có thể phản bội trẫm được? Phụ hoàng, đám thánh lư mà người phái đi chết sạch cả rồi. Xác chết hiện vẫn còn ở ngoài ngọ môn nằm la liệt kìa. Quân bảo thần tử, thần bất đắc bất tử. Lần này là thần muốn quân phải vong. Chúc tướng quân bình định Tây Bắc có công với xã Tắc. Thái tử Thiển Cận cùng bọn loạn thần mưu hại Khanh hắn, không xứng đáng với ngôi vị thái tử này, phế bỏ vị trí của hắn giao cho tướng quân xử lý. Phụ hoàng. Những gì nợ, ta hôm nay ta sẽ bắt nợ máu phải trả bằng máu. Ôi, khoan đã. Chúc tướng quân, chuyện này đều là do hắn. Là hắn sợ người công cao ác chủ, là hắn cảm thấy phụ nữ bất tài. Rõ ràng là ngươi bắt cóc con gái của tướng quân lại còn hạ độc hại nó. Hai cha con các ngươi. Rốt cuộc ai mới là chủ mưu? Những gì thái tử làm trẫm hoàn toàn không hề hay biết, cũng chưa bao giờ chấp thuận. Chúc tướng quân, lỗi duy nhất mà trẫm phạm phải chính là đã không dạy bảo tử tế đứa nghịch tử này. Trẫm cảm thấy hổ thẹn với tướng quân. Trẫm đã có lỗi với ngươi. Hôm nay xin hãy giúp trẫm dọn dẹp môn hộ tướng quân. Người giết hắn đi, nhưng không được giết trẫm nữa đâu đấy. Lão già khốn khiếp này, ta chỉ là một con dao trong tay ông thôi. Có chết thì cũng phải là ông chết. Lão già này tội đáng muôn chết. Láo xược, đồ ranh con nói năng bậy bạ. Tướng quân tuyệt đối đừng tin hắn. Nếu không phải trẫm ngày đó lúc sắc phong ngươi làm thái tử, Chúc tướng quân đã đưa ra ý kiến phản đối, nên ngươi mới ôm hận trong lòng. Cho dù Chúc tướng quân không nói thì ông cũng chưa từng muốn trao ngôi vị thái tử cho ta. Ngươi nói bậy. Nếu không phải vậy thì ngôi vị thái tử của ngươi từ đâu mà có hả? Đó đương nhiên là do ta tranh giành mà có đại hoàng tử Tiêu Cảnh Thần sinh ra đã là thái tử. Ông dọn sẵn cho hắn một tiền đồ gấm vóc, lôi kéo các thế gia danh môn cho hắn. Còn ta thì sao? Chẳng có gì cả, cũng là đích tử của Thái hậu. Vậy mà ông lại đề phòng ta như phòng trộm. Tiên thái tử nhân nghĩa, từ bi tài trí, trác tuyệt, tấm lòng bao dung thiên hạ, vốn dĩ có thể coi là một bậc minh quân, đâu phải hạng người bất tài vô dụng như người có thể so sánh. Đúng vậy, đúng thế đấy, có mấy ai bì kịp được đâu. Thấy chưa? Những lão già này đến tận bây giờ vẫn không phục ta. Nếu không phải tướng quân đã đem quân áp sát thành Hừ, liệu bọn họ có dám nói ra những lời này không? Tiên thái tử Tiêu Cảnh Thần chuyện gì cũng giỏi hơn ta, chỉ tiếc là hắn hơi đoản mệnh. Cái chết của thần nhi không phải là ngoài ý muốn, là do ngươi. Dám cản đường ta đều phải lên đường hết, trời hanh vật khô. Đông cung bốc hỏa Tiêu Cảnh Thần và mấy tên cục cưng của hắn đã ra đi rất thanh thản. Người cục cưng lòng lan dạ thú, trẫm sao lại sinh ra loại như ngươi thứ lòng lan dạ thú. Chúc Ái Khanh mau giết hắn cho trẫm. Nhi thần những thủ đoạn này đều là học từ người cả thôi. Có chết thì cũng là ngươi là kẻ đáng chết nhất, ta giết ngươi trước. Dừng tay. Điện hạ sao dám thiết quân còn ra thể thống gì nữa? Mau buông bệ hạ ra đi. Buông bệ hạ ra, mau buông bệ hạ ra đi mà. Còn ra thể thống gì nữa? Ôi trời. 30 năm trước ngoài Huyền Vũ Môn, chẳng phải người cũng nhờ Thí huynh sát phụ mới lên ngôi được sao? Chó chê mèo lắm lông mà thôi. Nghịch tử, câm miệng. Phụ hoàng sợ cái gì là sợ ta nói chuyện người của 20 năm trước cắt nhường chính thành 16 châu vùng Tây Bắc cầu hòa, làm vua con của quân hung nô, hay là sợ ta nói chuyện 15 năm trước ngự giá thân chinh làm chôn vùi 10 vạn đại quân? Người sức sượt, trẫm dù có cắt thành trẫm vẫn là thiên tử. Ngươi mới là tên phản tặc lớn nhất của Đại Diệu. Trẫm là thiên tử thụ mệnh tại thiên, dù có sai cũng thành đúng. Ngươi làm thần làm tử, ngỗ ngược quân mệnh đại nghịch bất đạo. Người đâu, mau gọi người đâu,
lôi hắn xuống, đánh chết cho trẫm. Giang Sơn này sắp đổi chủ rồi còn ai nghe lệnh người nữa chứ? Trẫm là hoàng đế, trẫm vẫn chưa thoái vị. Các người làm loạn hết rồi, các người muốn làm phản sao? Tiêu lão bác, tên hôn quân nhà ngươi, tại vị hơn 30 năm, chiến loạn khắp nơi, hung nô xâm phạm biên giới, thiên tai, hạn hán liên miên, quốc khố trống rỗng, ngươi chỉ biết tăng thuế, khiến bách tính phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Bách tính chịu khổ một chút thì đã sao? Họ đều là con dân đại diệu của trẫm. Nếu đại diệu sụp đổ, tất cả bọn họ đều sẽ chết. Trẫm cũng là vì đại cục, trẫm cũng là vì lê dân thiên hạ. Ta khinh, một bữa cơm của ngươi bằng một hộ dân làm lụng trong 300 năm, vậy mà còn dám nói là vì bách tính. Ngươi chính là kẻ bám trên người dân để hút máu, là một con sâu mọt. Tướng quân xin hãy chém chết tên hôn quân bất trung bất nghĩa này, để đòi lại công đạo cho thiên hạ. Giết hắn đi. Rồi sao nữa? Bản cung là thái tử, sau đó đương nhiên là bản cung kế vị. Trả lại thái bình cho thiên hạ, yên tâm đi. Chúc gia quân hộ giá có công, trẫm sẽ luận công ban thưởng. Ha ha ha. Ngươi làm hoàng đế, vậy bản tướng quân làm gì? Chúc tướng quân dẫn binh vào kinh, xông vào điện Kim Loan này là để chơi đồ hàng với ngươi sao? Đương nhiên là không phải, vì tướng quân đến đây làm gì? Thiên tử tin lời gian thần hoang dâm vô đạo, vơ vét của dân, cắt đất cầu hòa. Chúc tướng quân thuận theo ý dân, vào triều thanh trừng phản tặc. Tướng quân chém nghịch thần, chỉnh đốn triều đình. Bệ hạ hổ thẹn thoái vị thái tử, lên ngôi phong tướng quân làm trấn Bắc Vương, cùng cai trị thiên hạ. Từ nay bốn bể thanh bình. Tướng quân thấy thế nào? Giang Sơn này không phải là món hàng để chúng ta chia chác, hoặc là để ta ngồi, hoặc là để ta phá hủy nó. Lời này của thái tử thật là thú vị. Phải chăng thái tử đang cố ý kéo dài thời gian để đợi quân của các phiên vương tới? Hơn nữa, dù thái tử có lên ngôi ngay lập tức thì Giang Sơn này ít nhất vẫn là của nhà họ Tiêu. Chúng ta trẫm vẫn có thể làm thái thượng hoàng an hưởng tuổi già. Tướng quân đầu óc ông ta có vấn đề gì không? Vậy bị người ta bán rồi mà vẫn còn hớn hở hừ. Chà, lão bát nhà họ Tiêu này của cô có phải đầu óc có vấn đề không? Lão già bị tôi chọc cho ngốc luôn rồi. Cứ cười đi, lát nữa sẽ có lúc các người phải khóc. Nếu tướng quân đã đồng ý vậy chúng ta... Khoan đã. Nếu vị hoàng đế này hôn quân bạo ngược thì nên xử lý thế nào đây? Đứa nhỏ đáng yêu này lại tưởng rằng thái tử sẽ thật sự xử lý trẫm sao? Dù sao phụ hoàng cũng tại vị hơn 30 năm rồi, không có công lao thì cũng có khổ lao. Nhưng mà bệ hạ ở ngôi cửu ngũ thay trời trị dân, nhưng lại trên không tôn kính trời đất tổ tiên, dưới không biết vỗ về vạn dân, chỉ biết giữ lấy cái ghế của mình mà không lo việc triều chính. Đáng lẽ phải giải ra ngoài ngọ môn cho bách tính trong thiên hạ đều thấy, xử tử lăng trì. Nghịch tử, ngươi nói cái gì? Bổn cung nói không đúng sao? Chúc tướng quân đã đánh tới tận nơi rồi, chẳng lẽ bệ hạ nỡ lòng nhìn thiên hạ lại chìm trong khói lửa chiến tranh sao? Xin bệ hạ vì thương sinh thiên hạ mà đi chết đi. Hay cho một câu vì thương sinh thiên hạ. Ngươi, bệ hạ yên tâm, sau khi người chết mọi chuyện này sẽ kết thúc. Có điều, người đã đắc tội với bách tính, hoàng lăng này người không vào được đâu. Nhưng người cứ yên tâm, nhi thần sẽ thu dọn hài cốt cho người an táng tử tế. Người ở dưới suối vàng cứ việc yên lòng, ta sẽ thay người cai trị tốt Giang Sơn đại diệu. Người còn ngẩn ra đó làm gì? Lôi đi hành hình đi. Tướng quân thấy hài lòng chứ? Sau khi giết ông ta thì không được giết ta nữa đâu. Câu nói này nghe sao mà quen tai thế nhỉ? Ha ha ha. Tốt. Hai cha con các người vở kịch hay này thật là vô cùng đặc sắc. Nhưng bản tướng quân đã nói khi nào là sẽ tha mạng cho ngươi chứ? Trẫm dù có phải chết cũng phải giết cái đồ ranh con ngươi trước.
Đây chính là ở Điện Phụng Thiên Thiên Tử và Thái Tử, lại giống như lũ ăn mày đầu đường xó chợ. Đánh nhau dữ dội như thế. Thế này thì còn ra thể thống gì nữa. Cái này chẳng khác gì hai con vật bị bỏ đói, thật là khó coi đến cực điểm. Ái chà, cái này. Cho chừa cái tội lười biếng, cho chừa cái tội lười biếng, cho chừa cái tội lười biếng. Cái đồ ranh con này, ngươi còn dám kêu là... Vào trong cho ta. Cái đồ danh con này. Ngoan ngoãn ở yên đó cho ta. Gì? Ôi dào, đang làm gì thế này? Đi đi đi. Mọi chuyện nên kết thúc ở đây thôi, kẻ nào dám làm hại con gái ta đều phải chết. Muốn đấu với trẫm sao? Ngươi còn non lắm. Đều tại cái đồ ranh con nhà ngươi. Bổn cung sẽ kéo ngươi chết cùng. Rắn sống rồi. Thiết gia trưởng, hay lắm. Đến giờ mà ngươi còn dám chạm vào con gái ta. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào là sống không bằng chết. Con gái, con đã phải chịu khổ suốt 3 năm qua. Tên khốn này chính là kẻ cầm đầu. Mẹ dạy con một đạo lý này. Người không phạm ta, ta không phạm người. Nhưng nếu người phạm ta, Ngươi định làm gì? ta nhất định sẽ trả lại gấp trăm lần. Trúc Miễu Miễu, đồ khốn khiếp, người đàn bà độc ác. Phụ hoàng, cha con ta đồng lòng, cứu con với. Mau nhìn xem. Vị hoàng đế cao cao, đại thượng này bây giờ trông có giống một con chó chết không? Xử lý tên nhỏ này trước. Còn lão già kia, lát nữa sẽ tính sổ với lão sau. Con gái, đến lượt con rồi. Mẹ ơi, con sợ. Đừng sợ. Con phải học cách mạnh mẽ. Phải đối mặt với nỗi sợ của chính mình và chiến thắng nó. Thất Nguyệt, ta sai rồi, ta nhận tội, ta sẽ làm nô lệ cho ngựa. Không. Ta có thể làm chó cho cô được không? Người không xứng. Rốt cuộc ta đã làm sai chuyện gì? Tại sao lại đối xử với ta như vậy? Ta sẽ móc trái tim ngươi ra, để xem bên trong rốt cuộc nó có phải là màu đen không? Ta sẽ đợi ngươi ở dưới suối vàng. Vậy thì ta sẽ giết ngươi thêm một lần nữa. Nương, con đã tự tay giết chết kẻ thù rồi. Sau này con có thể bảo vệ nương rồi. Con gái, con trưởng thành rồi. Đừng sợ. Không sao nữa rồi, thái tử đã bị con chém chết. Từ nay về sau sẽ không còn ai làm hại con nữa. Vâng. Tướng quân, lần này người có thể yên tâm, rồi sau này tiểu thư đã có người chăm sóc. Cửu hoàng tử là một đứa trẻ tốt. Nếu đoạn hồn tán trong cơ thể ta thực sự không có thuốc giải, giao Thất Nguyệt cho cậu ấy, ta cũng có thể yên tâm. Tướng quân, nghe nói Đại Diệu có một loại cực hình gọi là thắp đèn trời. Hay là chúng ta để tên hoàng đế chó chết này nếm thử xem. Ha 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 ha. Hỏng rồi, lão cáo già này vừa nãy là giả vờ ngất, không ngờ lại để lão ta thừa cơ bỏ trốn mất rồi. Tướng quân, phụ hoàng của ta tâm địa độc ác, giờ còn cấu kết với các phiên vương. Nếu để lão ta chạy thoát, e là sẽ nảy sinh rắc rối. Mà tướng sẽ đi bắt lão ta về ngay. Khoan đã muộn rồi.
Lũ chó, chết các người. Khẩn cầu tướng quân kế vị đại thống. Khẩn cầu tướng quân kế vị đại thống. Thiên tử lấy hai chữ quyền thế làm đao, là có thể chém cả thiên hạ 9 phần khí phách hiệp nghĩa. Lúc tranh đoạt nó đều nói là vì thương sinh, vì xã tắc. Nhưng khi có được rồi mới nhận ra, chẳng qua chỉ là ăn thịt thiên hạ để thỏa mãn tư lợi cá nhân. 3 năm trước khi ta cầm quân xuất chinh, hoàng đế, thái tử, các vị đại thần trong triều và cả người nhà của ta nữa đều ra khỏi thành 10 dặm tiễn đưa. Lúc đó, trong lòng ta tràn đầy lý tưởng quốc gia thiên hạ. Ta cứ ngỡ quân thần đồng lòng là có thể khiến Đại Diệu mãi mãi hưng thịnh, đứng vững trên đỉnh cao Đông Thổ, được vạn quốc triều bái. Ta cứ ngỡ ta trấn giữ biên cương Đại Diệu, bảo vệ hàng triệu bách tính vùng biên khỏi sự quấy nhiễu của quân hung nô, che chở cho con cái của họ không bị quân thù lăng nhục. Ta cứ ngỡ làm như vậy có thể khiến con gái ta được bao bọc trong hòa bình và tình yêu mà khôn lớn. Đáng tiếc, ta đã đánh giá thấp sự tăm tối của lòng người. Tiêu Bắc Thần nhòm ngó quân công của ta, Trúc Hương Lan, Tiêu Thúy Thúy tham lam gia sản của ta. Thái tử vội vàng loại bỏ phe cánh đối lập. Hoàng đế lo sợ ta nắm binh quyền làm loạn. Mỗi người bọn họ đều đang ép ta, đều là những kẻ bức hại đứa con gái vô tội của ta, những tên hung thủ tàn bạo. Thứ ta muốn chẳng qua chỉ là một Thái Bình thịnh thế, nơi mọi người đều có thể an cư lạc nghiệp tại Đại Diệu. Những thứ kẻ khác không cho được, ta sẽ tự tay nắm lấy. Đứng lên cả đi. Nếu các ngươi bằng lòng quy thuận ta nợ cũ, trước đây sẽ xóa sạch, vẫn giữ nguyên chức cũ, bổng lộc tăng thêm 3 phần. Những gì ta cho các ngươi chắc chắn sẽ nhiều hơn nhà họ Tiêu, chỉ có hơn chứ không kém. Nếu không muốn quy thuận, Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Báo. Vừa có mật báo 60 vạn đại quân của phiên vương đã bí mật tiến vào từ ngoài thành, đang phóng hỏa khắp nơi trong kinh thành. không phải là 30 vạn sao? Không ngờ, tên phiên vương này dã tâm cũng không nhỏ, cố ý báo cáo sai quân số. E là cũng muốn nhảy vào kiếm trác chút lợi lộc. Bệ hạ, này chút gia quân tính cả thảy cũng chỉ có 50 vạn để đối đầu với 60 vạn đại quân của phiên vương, vốn đã rất khó khăn. Và thụ phiên, vả lại phiên vương đã dám xuất binh, hẳn là đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Nếu liều mạng, e là thương vong sẽ rất nặng nề. Sợ cái gì? Ải khó đến đâu cũng sẽ vượt qua. Năm xưa lũ dợ hung nô cũng không đánh bại được chúng ta. Thiết kỵ của quân Bắc Man cũng chẳng thể khuất phục được chúng ta. Chỉ một tên phiên vương hèn mọn có gì đáng sợ chứ? Bách Lý Mộc Lan, theo ta ra nghênh chiến. Rõ. Mẹ! Mẹ sao vậy? Bệ hạ, người vẫn chưa uống thuốc giải, vừa rồi lại nổi giận, khiến độc tố lại phát tác rồi. Lúc này người tuyệt đối không được ra chiến trường. Bệ hạ, mặt tướng xin lĩnh mệnh, nhất định sẽ đem quân phản loạn của phiên vương Trảm tận sát tuyệt bảo vệ hoàng thành của ta. Truyền quân lệnh của trẫm. Dương Thiên Hữu, Mặt tướng có mặt. ngươi dẫn 5 vạn trúc gia quân lập tức đến phía Tây và phía Nam thành giúp dân chúng dập lửa, nhất định phải bảo vệ mọi người dân. Mặt tướng lĩnh mệnh. Trần Quang Sơn, Mặt tướng có mặt. ngươi dẫn 20 vạn đại quân, xuất phát từ cửa Đông chặn đứng đường lui của quân phản loạn, cắt đứt lương thảo của chúng. Rõ. Bách Lý, Mặt tướng có mặt. ngươi dẫn 20 vạn đại quân từ cửa Bắc, trực tiếp nghênh địch. Bách Lý lĩnh mệnh. Nếu như vậy hoàng thành chỉ còn lại 5 vạn binh mã. Nếu chúng có một đội quân nhỏ xâm nhập vào hoàng thành thì người... Yên tâm, ta tự có đường lui. Các ngươi chỉ cần nhớ kỹ sứ mệnh của trúc gia quân chúng ta là bảo vệ bách tính chứ không phải bảo vệ ngai vàng. Mặt tướng lĩnh mệnh. Mẹ!
Chiến báo từ tiền tuyến sao vẫn chưa chuyển tới. Báo. Đại quân của các phiên vương chia làm 3 ngả, thừa cơ đột nhập, cửa tả thành đã thất thủ. Cái gì? Bệ hạ, trong hoàng thành hiện giờ không có binh lính trấn giữ, hay là người hãy tạm thời rút lui, đợi đại quân quay về rồi mới tính chuyện phục thù. Mẹ, có gì mà phải hốt hoảng. 10 năm trước, ta từng thống lĩnh 3 vạn quân chống lại 10 vạn đại quân thương vong chưa đầy 100 người. Giang Sơn đại diệu mà ta gầy dựng. Đâu phải chỉ vài kẻ bại trận dưới tay ta là có thể lay chuyển được Mộc Lan. Mặt tướng có mặt. Hãy dẫn binh lính trong thành trấn thủ 2 cửa đông tây. Rõ. Bệ hạ thần cũng nguyện ra chiến trường. Các vạn trăm trận mòn giáp sắt chưa phá, lâu lan quyết chẳng về. Ta quả nhiên không nhìn lầm người. Dù ngươi là con trai của tên hoàng đế chó chết đó, nhưng ngươi và hắn hoàn toàn khác nhau được. Ngươi hãy cùng Mộc Lan xuất chinh. Rõ. Đi. Ha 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 ha. Ngươi không còn cơ hội nữa đâu. Chút miễu miễu trẫm đến để lấy đầu trên cổ ngươi đây. Tên nghịch tặc nhà ngươi không hề hay biết các thần tử của trẫm trung thành đến mức nào. Ngươi còn muốn chiêu hàng họ sao? Không ngờ tới chứ gì. Chính ái khanh của trẫm đã mở toang cánh cửa. Các người dám bỏ chủ cầu vinh. Mẹ. Lẽ ra mẹ không nên nương tay lại còn ban ơn cho chúng. Phi, cái đồ nghịch tặc nhà ngươi. Chúng ta đây một lòng trung thành. Chút bổng lộc hối lộ đó của ngươi, cứ mang đống hối lộ đó xuống địa ngục mà cho đám tiểu quỷ đi. Đây chính là bản phận của kẻ sĩ như chúng ta. Chút ơn huệ nhỏ nhoi này trong mắt chúng ta chẳng qua chỉ là miếng mồi để làm loạn quân địch mà thôi. A ha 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 ha. Chút diệu diệu. Mấy vạn quân Chúc gia đều bị trẫm xoay như chong chóng. Chỉ với mấy vạn binh lực đã bị kiềm chế rồi. Đại quân của phiên vương sắp tới nơi rồi. Nếu bây giờ các ngươi tự sát trẫm, có thể ban cho các ngươi một cái xác toàn vẹn. Hừ. Ha ha ha. Ngươi đang rước sói vào nhà đấy. Phiền vương nắm binh quyền trong tay. Ngươi tưởng rằng hắn sẽ cam tâm làm quân cờ trong tay ngươi sao? Rước sói vào nhà còn tốt hơn là rơi vào tay tên nghịch tặc như ngươi. Làm việc lớn không nề hà tiểu tiết. Chỉ cần đoạt lại được hoàng vị, trẫm có thể trả bất cứ giá nào. Huống hồ phiên vương là đệ đệ ruột của trẫm, luôn đồng lòng với trẫm. Thật nực cười. Có gì mà cười. Ta cười ngươi ngu ngốc như heo vậy. Trốn hoàng gia, vốn dĩ vô tình nhất. Đến cả tính mạng của con trai ruột mình mà ngươi còn chẳng màng tới, thì lấy tư cách gì mà nghĩ rằng phiên vương sẽ nể tình huynh đệ với ngươi chứ? Câm miệng. Hiện giờ trên người ngươi chẳng có lấy một binh một tốt. Trẫm sẽ lột da rút gân ngươi treo lên cổng thành phơi nắng 3 ngày, để thiên hạ này đều thấy rõ kết cục của tên nghịch tặc như ngươi. Đúng là ngu xuẩn hết chỗ nói. Đến giờ này rồi mà vẫn còn đang nằm mơ giấc mộng hão huyền của ngươi sao? Ý ngươi là sao? Ngươi tưởng trẫm không biết những trò mèo này của các ngươi à? Trẫm cố tình dẫn dụ ngươi vào đây. Mục đích là để tóm gọn tất cả các ngươi một mẻ. Trả lại cho đại diệu của ta một vùng trời thái bình. Cái gì? Chết đến nơi rồi mà vẫn còn cứng miệng. Giết cho trẫm. Chỉ là vài tên rác rưởi mà cũng dám tự xưng là tinh nhuệ. Mẹ con có thể bảo vệ mẹ rồi. Một lũ vô dụng, lên cho trẫm. Kẻ nào lấy được đầu của tiểu khả ái sẽ được phong vạn hộ hầu. Chẳng chịu nổi một đòn. Ngươi đúng là tên nghịch tặc. Đừng giết ta, đừng giết ta. Ta cố ý thả ngươi vào đây là để cho ngươi biết khoảng cách giữa ngươi và ta lớn đến nhường nào. Cho dù có cho ngươi 10 cơ hội cũng vô ích thôi. Tướng quân, không bệ hạ. Là do ta mù mắt, nghe lời sàm tấu mới dám nảy ra ý đồ xấu với người. Cầu xin người hãy nể tình con dân đại diệu, tha cho ta một con đường sống. Ta có thể đưa truyền quốc ngọc tỷ cho người từ nay về sau ta sẽ ở ẩn trong thâm cung. Tuyệt đối không can thiệp triều chính. Chẳng phải vừa nãy ngươi còn nói muốn lột da rút gân bản tướng quân sao?
là ta đáng chết, là do cái miệng ta thối, là ta đáng chết. Hoàng thượng người cứ coi ta như một cái rắm mà thả đi cho rồi. Từ nay về sau, ta nguyện làm trâu làm ngựa cho người, từ nay không bao giờ dám bất kính với người nữa. Hừ. Mẹ sao vậy? Ta đang thấy bi ai cho ba đời nhà họ. Chúc chúng ta, người nhà họ, chúc ta đánh giặc cả đời trấn giữ biên cương cả đời. Kết cục lại là vì một tên hôn quân vô liêm sỉ tham sống sợ chết. Ta là hôn quân, ta vô liêm sỉ. Cầu xin người tha cho ta. Tiểu khả ái trẫm giết ngươi. Mẹ ơi cẩn thận. Mẹ cẩn thận. Thất Nguyệt. Mẹ. Ha ha ha. Không ngờ tới đúng không? Trẫm bắt đầu học võ từ năm 10 tuổi. Giờ ngươi đã phế một cánh tay, đã là có mọc thêm cánh cũng khó thoát. Hôm nay trẫm chắc chắn sẽ băm vằm các ngươi thành thịt vụn. Cho dù chỉ còn một cánh tay đối phó với ngươi cũng là quá đủ rồi. Đại quân của phiên vương sắp đến nơi rồi. Các ngươi đều phải chết. Thuộc hạ cứu giá chậm trễ. Ha ha ha, phiên vương đến rồi. Ha ha ha, phiên vương đến rồi. Sao lại là ngươi? Dẫn lên đây. Ngươi tưởng ta không nhìn ra sao các ngươi báo cáo sai quân số là để điệu hổ ly sơn binh pháp các ngươi đang dùng. Là do trẫm nghiên cứu ra năm xưa. Tên nghịch tặc này hoàng thượng đã sớm biết ngươi báo cáo sai quân số đại quân phiên vương trước khi xuất quân cố ý nói vậy. Thực ra đại quân của chúng ta vẫn luôn chưa từng rời đi. Hiện đang do thống lĩnh Bách Lý giao chiến với quân đội phiên vương. 50 vạn, Trúc ra quân đối đầu với 30 vạn. Chỉ búng tay là có thể tiêu diệt. Trời hại ta rồi mà. Từ lúc ngươi giam cầm và tính kế con gái ta thì đáng lẽ nên nghĩ tới sẽ có kết cục ngày hôm nay. Vậy hả? Thần biết lỗi rồi. Thần thật sự biết lỗi rồi. Thần sẽ lập tức cút đi thật xa rời xa kinh thành. Chỉ cầu xin tha cho thần một mạng. Ngươi nghĩ trẫm sẽ tin sao? Là hắn ép tôi vì. Đồ tham sống sợ chết. Kẻ hèn nhát như chuột đại trượng phu, dám làm dám chịu, muốn chém muốn giết tùy nghi xử trí. Được. Vậy ta sẽ để các ngươi được toàn thây. Đừng mà. Tha mạng, ngươi giết hắn rồi thì không thể giết tôi nữa chứ. Ha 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 ha. Mẹ bị thương rồi. Không sao. Chỉ là vết thương nhỏ thôi. Trận chiến hôm nay chém nghịch tặc, diệt phiên vương bảo vệ bách tính. Công lao này không phải của riêng trẫm mà là công lao của toàn bộ Trúc gia quân. Công lao của bách tính thiên hạ. Ngô Hoàng vạn tuế. Vạn tuế, vạn tuế. Đây chính là cảm giác khi đứng trên đỉnh cao quyền lực nhìn xuống chúng sinh sao. Được vạn dân bái kiến nắm trong tay quyền sinh quyền sát chỉ trong một ý niệm là có thể quyết định vận mệnh của người khác. Tỷ lễ giám đã chuẩn bị xong, chưa bắt đầu nghi lễ đăng quang của tân đế. Khoan đã. Kế thừa đại thống cần phải tuân theo pháp thống và lễ pháp tổ tông. Chúc tướng quân bảo gia vệ quốc công lao để đời, nhưng dẫu sao danh không chính ngôn không thuận, lão thần khẩn cầu tướng quân hãy tam tư nhường lại ngôi báu cho Cửu hoàng tử. Lúc Thái Tổ đăng cơ sao không thấy ai nói về lễ pháp, nếu không có tướng quân thì kinh thành này đã sớm bị đám phiên vương kia san phẳng rồi. Đổi chủ thay ngôi, đến lúc đó các ông cũng định cùng đám phiên vương đó luận về pháp thống sao? Tướng quân xuất thân thảo mãn, nếu cưỡng ép đăng cơ là sẽ khiến thiên hạ bất mãn, lúc đó phiên trấn bốn phương sẽ mượn cớ gây hấn khơi mào chiến tranh, thật không phải là phúc của vạn dân. Phải đó, đúng vậy. Nói có lý lắm. Đúng thế, quả là vậy. Phải đó. Thân phận ta thấp kém,
Mẫu thân chỉ là một tỳ nữ rửa chân cho tiên hoàng, không có tư cách kế vị ngai vàng này. Dù nói thế nào đi nữa, trong người điện hạ vẫn đang chảy dòng máu của tiên đế. Xét về lễ hay pháp, ở đây không ai có thể xứng đáng kế vị hơn ngài. Vị trí này Cửu Ngũ Chí Tôn, nắm quyền sinh sát người trong thiên hạ, đều khao khát có được. Ta cũng không ngoại lệ. Ngôi vị này ngươi thật sự muốn kế thừa sao? Tiêu Đỉnh Thần, đừng quên năm đó, khi ngươi bị ngược đãi khổ sở, là ai đã cứu mạng ngươi? Chúc tướng quân ơn cứu mạng của chúc tướng quân đỉnh thần vĩnh viễn không dám quên. Nhưng Dương Thái Sư nói rất có lý lẽ pháp tổ tông, tuyệt đối không thể phá bỏ, nếu không triều ta sẽ chẳng còn lập trường để dùng lễ trị quốc. Thụ mệnh vu thiên, ký thọ vĩnh xương. Hôm nay trẫm sẽ đăng cơ xưng đế. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bình thân. Nếu ngươi đã đăng cơ xưng đế vậy, xin mạn phép hỏi bệ hạ, người định xử lý kẻ phản nghịch như ta thế nào? Mộc Lan tướng quân, đừng để sai lại càng sai. Tướng quân hành sự đều có nỗi khổ riêng, bệ hạ khoan hậu nhân từ, chắc chắn sẽ không truy cứu chuyện tiền triều, đúng không bệ hạ? Trẫm sẽ không truy cứu. Nếu đã nói vậy, vậy ta phải cảm ơn người rồi. Chúc tướng quân, cho dù cô công lao hiển hách cũng không được nói chuyện với bệ hạ như thế, cô thật là... Chúc tướng quân, trẫm muốn thực hiện một cuộc giao dịch với cô. Nói đi. Ta muốn lấy thiên hạ này làm sính lễ, để hỏi cưới thiên kim của người. Cái gì? Sao có thể như vậy? Không lẽ nào? Ngươi thật sự cam lòng sao? Tướng quân có lòng với thiên hạ, có dũng có mưu, đức tài vẹn toàn, mới là người thật sự phù hợp để làm hoàng đế. Còn ta đời này chỉ cần một mình Thất Nguyệt. Cửu điện hạ. Được. Sau này nếu ngươi dám bắt nạt Thất Nguyệt, trẫm sẽ lột da ngươi. Tạ bệ hạ thành toàn. À thì Người xem kìa, giờ thì hợp lễ pháp rồi chứ. Kể từ hôm nay, mọi hủ tục của đại diệu đều bị bãi bỏ, sẽ không còn chính sách hà khắc. Kẻ nào dám hại dân, trẫm chém. Kẻ nào dám loạn chính, trẫm tru di. Trẫm thề tại đây, chắc chắn sẽ dùng cả đời bảo vệ Giang Sơn vững bền. Đại diệu thịnh thế thái bình. Kể từ hôm nay, kéo dài trăm thế hệ. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế.